thể tới để mà có thể giúp đỡ, nhưng mà Việt Nam là một cái đất nước rất là đặc biệt và chúng ta ngồi đây cũng vô cùng đặc biệt để mà có được cái sự dẫn dắt và cái sự hướng dẫn trực tiếp của Kenton. Và để mà một khoảng thời gian rất là dài là 5-6 năm ảnh nghỉ hưu và bây giờ anh quyết định trở lại, là chính vì chúng ta ngồi ở đây, chính vì thị trường Việt Nam, cho nên là thực sự hôm nay chúng ta rất là may mắn, chúng ta sẽ được học tất cả những cái gì mà những cái trải nghiệm Kenton đúc kết trong vòng 12 năm với Nu Skin và có được cái thành công rất lớn, và những gì mà anh dạy cho tất cả các nước để mà họ có thể phát triển mỗi năm là tăng trưởng 30-40% ở các nước. Ví dụ như hiện nay Indonesia là thị trường mà tăng trưởng mạnh nhất của Đông Nam Á và của toàn Nu Skin toàn cầu, thì cũng nhờ áp dụng hệ thống số 7, và đây chính là vị cha đẻ của hệ thống số 7 của System 7. Cho nên là Thảo mong các anh chị chúng ta có thật nhiều năng lượng, trước tiên là cho bản thân của mình để mình có thể nắm hết được, học hết được, ghi chép hết tất cả những thông tin cần thiết. Thì một lần nữa khi mà Thảo nói, tại vì Kenton sẽ có hứng để mà nói chuyện rất là nhiều nếu mà chúng ta có cho ảnh rất là nhiều năng lượng, cho nên khi mà cần thì các anh chị đáp trả nhiều năng lượng cho ảnh, được không ạ? Yes. Vậy thì bây giờ một lần nữa Thảo nhờ các anh chị cho một tràng pháo tay thật lớn. Thank you so much. Và em sorry, một điều nữa là Thảo nhờ các anh chị, chúng ta sẽ có 2 tiếng để mà để mà học buổi sáng hôm nay, cho nên các anh chị tắt điện thoại giùm Thảo, hoặc là nếu mà không thể thì các anh chị chuyển sang chế độ điện thoại rung. Mình không trao đổi điện thoại trong suốt thời gian này chắc không vấn đề gì, tại vì những cái giá trị ngày hôm nay chúng ta học có thể mang về cho chúng ta tất cả những cái điều lớn nhất mà chúng ta cần trong cuộc đời của mình, cho nên các anh chị không trả lời 2 tiếng điện thoại không sao cả. Mọi người nhất trí được không ạ? Yes. Rồi, ok, sẵn sàng. Sẵn sàng. Yes. Sẵn sàng. We are ready. Awesome. Thank you. Yeah, thanks everybody. What an awesome welcome. I love seeing all of you and feeling your energy. It's amazing. Cảm ơn tất cả các anh chị rất nhiều. Tôi rất là yêu thích nhìn thấy các anh chị và cảm nhận được cái năng lượng của tất cả mọi người. What happened to the lights? Cái đèn đâu nhỉ? It's got very dark all of a sudden. Cảm thấy hơi tối một chút. I'm not going to use slides probably, so we don't need that. Okay. And guess what? I left my phone with all of my notes at the hotel. Kenton đã quên cái điện thoại với tất cả những cái thông tin, những cái ghi chép. Nhưng mà Thảo có ghi chép rồi cho nên không sao. But I actually know where I'm going to begin. We're talking about mindset to begin. Và chúng ta sẽ bắt đầu bằng việc là nói về tư duy. And it's really, this is such an important part of this business. Đây là một cái phần rất là quan trọng trong công việc kinh doanh này. Your attitude. Thái độ của chúng ta. I mean, your attitude must be protected at all times. Cái thái độ chúng ta phải được bảo vệ trong suốt cái thời gian chúng ta làm việc. I got a message today from a dear friend that said, hey, you know, my Nu Skin dream doesn't seem to have the power it used to. Có một người bạn gửi cho tôi một tin nhắn sáng nay. And I wrote back. And I wrote back and I said, you need to look at your life and see what you stopped doing that you were doing when your Nu Skin dream was really powerful. Và cái người bạn tôi nói là có vẻ như là cái ước mơ mà với Nu Skin nó không còn mạnh mẽ nữa, thì nó là hãy nhìn lại những cái gì mình mơ và thử xem thử là khi mà mình dừng lại không làm, thử xem nó có mạnh mẽ như cái thời mà mình có được cái ước mơ để làm với Nu Skin hay không. Driving over here with Ngọc Anh. Tôi đến đây với Ngọc Anh. Thank you, by the way. Cảm ơn. He's amazing. I'm so grateful for Thao and Ngọc Anh. They treat me so well. Tôi rất là biết ơn Thảo và Ngọc Anh đã đối đãi với tôi khá là tốt. Such amazing partners. Là một cái cộng sự thực sự tuyệt vời. Ngọc Anh said, I feel like the business is just starting right now. Ngọc Anh nói là tôi cảm nhận như là cái công việc kinh doanh nó chỉ mới bắt đầu ngày hôm nay. His attitude is so high. Cái thái độ của ảnh là rất là tốt. He's just in this incredible place. Ảnh là chúng ta đang ở trong một cái nơi rất là tuyệt vời. I drive with him. He drives me around everywhere. Ảnh chở tôi đi khắp nơi và hôm nay thì tôi đi với ảnh. Every time I get in the car, mỗi khi mà tôi lên trên xe, there's a CD playing. Có một cái CD ở trong xe. From OTG. Từ OTG tất cả mọi lúc. He's listening to Nathan Ricks. Anh nghe Nathan Ricks. He's listening to Lon Wardrop. Nghe Lon Wardrop. He's listening to Vatsy Karoi. Nghe Karoli Vazin. Even when we're talking, it's still going on in the background. Tại vì khi mà chúng ta nói chuyện thì vẫn nghe những cái lời đó. He never turns it off completely. Không bao giờ mà hoàn toàn tắt hẳn cái CD. And it's so powerful. Thật sự rất là mạnh mẽ. Because your subconscious mind, tại vì lúc đó cái tiềm thức của mình, which is this powerful entity,
nó sẽ đưa ra một cái thông điệp rất là mạnh mẽ. Actually, I won't draw. I'll draw some things, but this is going to fall over. They're going to get another one for me. Tôi sẽ Okay, viết cool. một vài điều nhưng mà cái này nó hơi nhỏ quá, sẽ mang cái khác lên. Your subconscious mind is running everything really in your body. Tại vì cái tiềm thức nó sẽ hoạt động và nó sẽ điều chỉnh tất cả mọi thứ trong cơ thể của mình. Your subconscious mind is where most of the creative work takes place. Đó, cái tiềm thức nó sẽ là cái nơi mà tạo ra tất cả mọi thứ diễn ra. This is what's pumping the blood through your veins. Giống như là nó đẩy tất cả cái luồng máu trong cái ven của mình, trong cơ thể của mình. Helping you breathe. Giúp cho mình thở. Swallow. Giúp cho mình nuốt tất cả mọi thứ. Đưa tất cả những cái protein trong cơ thể của mình chuyển đổi. Enzymes. Và tạo ra hormones. Tất cả những cái hormone, tất cả mọi thứ trong cơ thể của mình. You don't think about that. Mình không bao giờ nghĩ ra cái điều đó. It's just happening. Nhưng mà nó chỉ xảy ra, nó diễn ra. And this is being organized all in the background. Và cái điều đó nó được sắp xếp tất cả mọi thứ. But this mind can be programmed. Nhưng mà nó có thể được lập trình. It's like a supercomputer. Nó giống như một cái siêu máy tính vậy đó. And this is why it matters what's going on in the background that you don't think that you're paying attention to. Nhưng mà dù là mọi thứ nó đang diễn ra, mình không nghĩ là mình đang tập trung vào cái điều đó. You know, I know some people that just leave the radio on in the background with the news playing, or the TV on in the background with the news playing. Thường thì có một người nào đó họ hay để một cái TV ở trong một cái khu vực như vậy, hay là một cái TV. News or TV. Hoặc là đưa một cái thông tin gì đó nó đang nói chuyện trong cái radio, hay là một cái radio chẳng hạn. I know some people that do that. It's always going constantly. Some sort of information is flowing in your life all day, every day. Tại vì khi mà cái thông tin đó nó diễn ra và nó đang chia sẻ, nó đang diễn ra như vậy thì mọi thứ nó diễn ra hàng ngày và nó đi vào trong não của mình. And you have to be in control of that. Và mình phải thực sự kiểm soát được cái điều đó. So without me going into a big discussion about how powerful the subconscious mind is. Cho nên là cái việc mà hôm nay chúng ta sẽ thảo luận là cái sức mạnh của cái tiềm thức nó mạnh mẽ đến mức độ nào. Wouldn't you all agree that it's something that maybe is difficult to understand and comprehend, how it's organizing and making all these things happen without us being even aware of it? Thực ra cũng hiểu được là tất cả các anh chị cũng biết cái điều này nó cũng khó để hiểu và có thể nhận ra được là tất cả mọi thứ nó diễn ra và chúng ta có thể nhận thức được. Think about how active your subconscious mind is while you're sleeping. Nghĩ xem là khi mình đang ngủ thì cái tiềm thức nó hoạt động mạnh mẽ như thế nào. You know, you get 5, 6, 7, 8 hours of sleep. Mình có 5, 6, 7, 8 tiếng mình ngủ. Hopefully it's dark and quiet. Lúc đó thì trong bóng tối và mình rất là yên lặng như vậy. And this is a time for your body to regenerate. Lúc đó thì bắt đầu cái cơ thể mình nó sẽ re-energize, có nghĩa là nó tái tạo năng lượng lại. And to create. Và lúc đó nó sẽ tạo ra. It really is. Your subconscious mind during the evening, this is why people are dreaming. Đó là cái lý do mà tại sao khi chúng ta ngủ thì chúng ta thường có những cái giấc mơ, đúng không ạ? Right, we tell you that you need to have a dream. Tại vì tôi nói với tất cả chúng ta là chúng ta phải có ước mơ. This is part of where that comes from. Đó là một phần nó đến từ tiềm thức. A power of having that dream be part of every sleep that you have. Tại vì cái sức mạnh là chúng ta phải có được cái giấc mơ đó trước khi mà chúng ta đi ngủ. So how can you help create that? Làm sao để chúng ta tạo ra được việc đó? Làm sao để mà chúng ta tạo nên cái sức mạnh cho những cái giấc mơ của mình? So before you go to bed, trước khi chúng ta đi ngủ, you have to do a couple of things. Làm một vài điều. You know what? This is interesting. My dad. Đây là điều rất là thú vị. Bố của tôi. My dad reminded me of this recently. Nhắc tôi cái điều này gần đây. My dad's a school teacher. Bố tôi là giáo viên. But before he got married and had kids, he was a very successful businessman. Nhưng mà trước khi lập gia đình và có con thì ông là một cái người doanh nhân rất là thành đạt. And he's actually quite wealthy before he got married. Và thực ra là ông cũng rất là giàu có trước khi mà ông lập gia đình. And I was always angry with him because we were poor growing up. Nhưng mà tôi luôn luôn giận ông là tại vì khi mà tôi trưởng thành lên tôi thấy gia đình mình rất là nghèo. And we'd hear these stories about how my dad had money. Và các anh chị đã nghe cái câu chuyện mà bố tôi có tiền như thế nào, đúng không ạ? And it would make me angry. Làm cho tôi rất là giận. Because we didn't have any anymore. Chúng tôi không còn tiền nữa. So my dad spent half of his life learning how to program his mind. Và một nửa cuộc đời của bố tôi là học cái cách làm thế nào để mà lập trình cái não của mình.
He read How to Win Friends and Influence People. Anh đọc Đắc Nhân Tâm. You know, Dale Carnegie. Some of these books talk about this, and I'll give these leaders a list of books that you should read that'll talk about this. Bố tôi đọc rất nhiều và tôi sẽ đưa ra cái danh sách những cuốn sách mà các anh chị nên đọc. But my dad's very proud that he can, before he goes to bed, he gives a command to his subconscious mind. Nhưng mà bố tôi rất tự hào với một điều ông có thể làm được là trước khi đi ngủ thì thường ông sẽ đưa ra cái yêu cầu cho cái não, cho cái tiềm thức của mình. I've never heard my dad talk about this my whole life ever. Cả cuộc đời tôi chưa bao giờ nghe bố tôi nói cái điều đó. I was doing it. Tôi làm cái việc này. But I didn't hear it from him. Nhưng mà tôi chưa bao giờ nghe bố tôi nói. And maybe my dad had forgotten that he was doing this. Có lẽ là bố tôi đã quên cái việc mà ông đã từng làm. But he's starting to write his life history because he's getting pretty old. Nhưng mà bây giờ bố tôi đã quá già rồi cho nên bắt đầu viết lại cái lịch sử, cái cuộc đời của mình. And he found some journals, some diaries that he was writing when he was younger. Và khi ông tìm lại cái cuốn nhật ký mà ông viết khi ông còn trẻ. And he saw that he was using this technique before he went to bed. Và ông nhận ra là ông đã sử dụng cái kỹ thuật này trước khi mỗi lần như vậy trước khi ông đi ngủ. So the first thing is to write down on one piece of paper. Điều đầu tiên là mình phải viết xuống trong một cái trang giấy. All of the things you're worried about. Tất cả những gì mà mình lo lắng. Okay, all of us have worries. Tất cả mọi người đều có những điều để lo lắng đúng không ạ? You know, like last night I was worried that my stomach would hurt in the morning. Ví dụ như tối hôm qua tôi ngủ thì tôi sợ sáng nay lỡ cái dạ dày của tôi có vấn đề gì. I was worried I'd do a bad job. Tôi sợ là sáng nay tôi không có làm việc được tốt lắm. I was worried that I couldn't speak. All these things, you know, I'm worried about my family, worried about traveling, all this stuff in my head. Tôi luôn luôn lo lắng, ví dụ như lo lắng về cái việc đi đứng như thế nào, về gia đình mọi thứ. I'm flying. I don't like flying for 20 Tôi hours. không thích bay 20 tiếng hơn về nhà chẳng hạn. So I'm writing all these things. Và tôi viết tất cả những cái điều tôi lo lắng xuống một trang giấy. All of your worries. Some of you are worried about your kids. Có thể một vài người lo lắng về con cái của mình. Some of you are worried about your jobs. Một số người thì lo lắng về công việc. Some of you are worried about your new skin business. Có thể là lo lắng về công việc kinh doanh của mình. Whatever it is, write it down. Bất cứ điều gì cứ viết xuống. And then you fold it up. Và sau đó gấp lại. And you put it away. Và đưa qua một bên. Put it away in a drawer. You have to kind of make sure that you physically put it away. This is teaching you to let go of something you have no control over during the night. Mình phải biết chắc là mình là cái người cầm cái đó và bước nó đi chỗ khác để mình biết là mình đang nếm những cái điều lo lắng đi chỗ khác. Right? You can't solve those problems. Mình không thể giải quyết những vấn đề này while you're sleeping. Khi mình đang ngủ. So while you're sleeping, you want to use that subconscious mind. Tại vì khi mình ngủ, mình muốn sử dụng tiềm thức. To build your dream and your future. Để xây cái ước mơ và tương lai của mình. So now the second step. Đây là cái bước thứ hai. Is to create. Đó là tạo ra. A plan for your mind. Cái kế hoạch cho cái não của mình. Now I paid a lot of money to go to a seminar that taught us how to do this. Tôi phải trả rất nhiều tiền để tới một cái hội thảo dạy cho tôi cái cách như thế này. You guys just had one of the best leaders in Nu Skin here. Chúng ta đang có một trong những người lãnh đạo tốt nhất ở đây. Alan Nagao. Some of you know who he is. Có ai, mọi người chắc là một số anh chị biết Alan Nagao là ai đúng không ạ? He lives this principle like crazy. Ông học hỏi và ông sống với những cái nguyên tắc này rất là tốt. Ông là người tuyệt vời. Of programming your subconscious mind. Phải lập trình tất cả mọi thứ trong tiềm thức của mình. So I'm not going to be able to teach you everything because I spent 5 days at a seminar learning just 10% of how to do this. Thực ra là tôi không thể nào dạy hết, tại vì tôi dành 5 ngày để mà ngồi ở một cái hội thảo đó chỉ để học được khoảng tầm 10% những gì có thể làm được. But most successful people in the world use this kind of a technique. Nhưng mà hầu hết những người thành công nhất trên thế giới họ sử dụng cái kỹ thuật này. If you write it down, they call it the workshop of your mind. Tại vì nếu mà viết xuống đó là cái việc mà thực hành cho cái trí não của mình. If you know Oprah Winfrey, does anybody know Oprah Winfrey? Có ai biết Oprah không ạ? Okay, Oprah calls it the closet of my mind. Cô nói đó là cái closet. Đó là những cái tủ khóa. Like a private place she can go. Đó là một cái nơi, một cái tủ khóa lại tất cả những cái gì mà cho tâm trí của tôi. So the building blocks. Đó là mình xây dựng. We're going to do a little practicing. Và bắt đầu thì mình phải luyện tập. What you want to do right now, write down a few places in the world that you've seen or you've been to or that you know that you feel safe there. Bây giờ viết xuống một cái nơi nào đó trên thế giới mà mình đã từng thấy hay là mình từng nghe hoặc là mình từng đã đi đến đó mà mình cảm thấy rất là an toàn. I'll tell you about mine. Tôi nói về cái của tôi.
As you build this, it becomes very big and you can have different rooms. Tại vì lúc đó nếu mà mình xây một cái nơi rất là lớn và mình có rất là nhiều phòng ở trong đó, It's like building a real house, giống như là xây một cái nhà thật sự vậy đó. but you build it here first. Nhưng mà xây dựng ở trong não của mình trước. Now, I don't want you guys to think this is weird. This is like anything. Everything you create is created twice, always. Là tất cả những cái gì mình xây dựng mình đều xây dựng 2 lần, luôn luôn là như vậy, đúng không ạ? You know, she builds hotels. Ví dụ như Hà xây dựng khách sạn đi. If you ask her how much planning they do before they build that hotel, it's incredible. Hỏi Hà thử xem là cổ có bao nhiêu cái kế hoạch mà cổ đã sắp xếp trước khi mà cổ xây được thì sẽ biết được, nó rất là tuyệt vời. Architecture, tất cả những bản vẽ, tất cả mọi thứ, kế hoạch, xem lại thành mọi thứ, màu sắc, đúng không ạ? all this stuff. This is normal. Tất cả mọi thứ đều phải chuẩn bị rất là nhiều lần. Mình có thể bắt đầu thực hành ở trong não của mình, nó rất là mạnh mẽ. So the first time I did this, cái lần đầu tiên tôi làm công việc này, they asked me to just find a place that I felt safe. Họ hỏi tôi là yêu cầu tôi tìm một cái nơi mà tôi cảm thấy là an toàn nhất. And I remember for me, books make me feel safe. Và tôi thì cảm thấy là sách làm cho tôi cảm thấy an toàn. My dad loves books. Bố tôi thì rất là yêu sách. And when I was a little boy, his office, all the walls around the office except for one had bookshelves on. Và khi tôi còn bé thì tôi nhìn cái văn phòng của bố tôi, tất cả các cái tường trừ một cái tường ra thì tất cả đều là sách hết. Books everywhere. Sách tất cả mọi nơi. He loves to learn. So ông rất là muốn học hỏi. When I was a little boy, I felt very safe with all these books around. Tại vì khi mà tôi còn bé, tôi cảm thấy rất là an toàn khi mà tôi ngồi trong một cái phòng đầy sách như vậy. My dad had a fireplace. Bố tôi có một cái nơi. I like fireplaces. Fireplace là một cái nơi. Like with fire burning. Là lúc mà để mà chống cho cái việc một cái nơi, một cái lò sưởi, đúng không? It's very foreign here. You probably don't have a lot of. Có lẽ tại vì ở đây không có lò sưởi cho nên nó hơi lạ. Right? It doesn't snow here, right? Ở đây không có tuyết. Where I grew up, it snows. It gets very cold. Khi mà tôi sinh ra một cái nơi rất là lạnh và có tuyết, đúng không ạ? Rất là lạnh. And when it's really cold and và khi mà nó rất là lạnh và bên ngoài thì có tuyết. Nothing better than going to a warm fireplace. Tại vì lúc đó thì không có cái nơi nào tốt hơn là đến bên cạnh cái lò sưởi ấm áp như vậy. I'll tell you the second place I've created. Tôi tạo ra một cái nơi thứ hai. It was in a high mountain. Đó là một cái nơi mà ở trong núi. I could see everything below. Tôi có thể nhìn từ trên núi, tôi nhìn tất cả mọi thứ bên dưới. It was so high that I was above the treetops, I was above the clouds. Tôi ở trên, nó cao tới mức độ mà tôi có thể ở trên những cái ngọn núi, ở trên những cái tòa nhà và trên những cái đám mây. In this place that I go, ở cái nơi mà tôi đến, I'm actually Chinese. Tôi gặp những người Trung Quốc. It's really interesting. Chinese. I look like because I have a very long white mustache that comes. Và lúc đó tôi giống như ông già Tiên đó, ông Tiên đó, đúng không ạ? Có râu tóc rất là dài. I have long white hair. Tôi có tóc là màu trắng dài. I'm a powerful martial artist. Tôi rất là really, I'm very tall. Tôi rất là cao. And I like float above the ground when I move. Mà giống như là tôi đang bay trên một cái khu vực mà tôi đang di chuyển. I go there and I float and I can cross my legs and I meditate. Và lúc đó tôi có thể ngồi thiền, bắt cái chân qua và ngồi thiền như vậy. This place, when I close my eyes, cái nơi này khi mà tôi nhắm mắt lại, and I go there, và tôi đến, tôi nhìn tới đó, I immediately feel wisdom. Tôi cảm thấy là sự thông thái. I feel personal power. Tôi cảm thấy cái sức mạnh cá nhân của mình. So much peace. Tôi cảm thấy quá yên bình. Because now I've moved above all of these worries and all these problems that I have. Tại vì lúc đó tôi di chuyển được bên trên tất cả những cái lo lắng, những cái điều phiền muộn mà tôi có thể có. Now the power of this, cái sức mạnh của nó là gì? Becomes evident the more specific and real you create this. Tại vì nó là một cái bằng chứng mà chúng ta thấy được là khi mà chúng ta tạo nó càng chi tiết bao nhiêu. What does the floor look like? What's on the floor? What does it look like? Is it made from wood? Is it made from marble? Is it? Tại vì hãy nhìn ví dụ như một cái sàn mà có thảm, có gỗ thì nó trông như thế nào? What pictures are on the wall? Vậy thì những cái bức tranh trên tường. What books are in the shelf? Ví dụ như những cái cuốn sách ở trên kệ. Now this is like anything's like a muscle. Tất cả mọi thứ nó giống như là cái muscle, có nghĩa là cái cơ của mình. Right? Everything is like a muscle. This is foreign maybe for all of you. Đây là có vẻ là nó foreign. Nó hơi lạ nhưng mà nó là cái cơ bắp trong cơ thể của mình. Did somebody teach you this in school? Nếu mà ai mà dạy của mình ở trường học như thế này,
Nobody taught me this in school. Không ai dạy tôi những cái điều này ở trường học Right? So cả. it's different. Tại vì nó hơi khác đúng không ạ? And when you begin, it might be uncomfortable. Tại vì khi mình bắt đầu mình cảm thấy nó không có được thoải mái lắm. But it's like anything. Nhưng mà nó giống bất kỳ một điều gì The khác. more you work on it, Nhưng mà càng làm với nó the more comfortable it will thì become. mình lại cảm thấy nó And thoải you mái. can be very good at Và it. lúc đó mình sẽ giỏi hơn. But creating anything, if you can create it in your mind first, Nhưng mà tạo ra bất cứ một cái điều gì đó hãy tạo từ trong tâm trí của mình trước. then you can create it here. Và lúc đó mình có thể tạo ra sự thật ở bên ngoài. Everything's created twice. Tất cả mọi thứ đều phải tạo 2 lần. And now if you can learn how to do this, Và bây giờ nếu mà mình có thể học cách để mà làm được cái điều do đó it regularly, và làm nó thường xuyên như vậy. like your business, you know, when you graduate with your master's degree, you should be building your business right now in your mind. What kind of people will you hire? What do they look like? What are their skill sets like? Tại vì giống như cái công việc kinh doanh của mình cũng vậy, khi mình tốt nghiệp mình muốn xây dựng công việc kinh doanh, vậy thì mình sẽ thuê ai, những người đó như thế nào, bằng cấp ra làm sao. A third room they taught me to build in this Cái phòng thứ ba mà họ dạy cho tôi cần phải xây trong tâm trí của mình. is my boardroom. Đó là một cái ballroom, là một cái It's like a big phòng. company, you Nó know. là một cái nơi rất là lớn. And when I think of a boardroom of a big company, Khi it's mà a tôi nghĩ một cái huge phòng họp lớn như oval vậy đó, table. thì rất là nhiều bàn ghế. I'm sitting at the front because I'm the president and CEO of my company. Tôi ngồi đó trong một cái phòng và với như là một cái vai trò của một người CEO của một cái công ty như vậy. And on my right hand, I have a female assistant. Và bên phải tôi thì có một cô trợ lý. On my left hand, I have a male assistant. Và bên trái thì có một anh chàng trợ lý. And then you can pick around that table all of the people that you want to have help you. Và ở trong tất cả những cái bàn ngồi bên dưới thì có thể chọn lựa ra cái người nào mà có thể giúp được cho mình. You know, if you wanted to pick someone from history that you admire. Tại vì nếu mà mình chọn một ai đó mà từ trong lịch sử mà mình rất là ngưỡng mộ. Maybe there's a Vietnamese hero. Có thể là một anh hùng nào đó người Việt Nam chẳng hạn. Somebody that you recognize that has integrity, that works hard, that's done a lot for this country, and you would like their advice in your life. Tại vì một cái người nào đó mà họ có sự chính trực, họ làm việc rất chăm chỉ, họ làm rất nhiều cho quê hương, đất nước của họ, mà mình muốn có lời khuyên của họ. So put them there. Đưa cho họ ngồi ở đó, cho họ ngồi đó. I have one guy that has, you know, Barack Obama's at his table. Tôi có một người bạn mà đưa luôn Obama ngồi trong cái phòng đó. He's got Bill Gates at his Có table. Bill Gates ở trong phòng đó luôn. You know, all these successful people. Đưa tất cả những người thành công nhất ngồi trong cái căn phòng đó. Right? And here's what you do with your assistants. Và đây là những gì bạn làm với là người trợ lý của mình nè. So you close your eyes. Nhắm mắt lại. You build the boardroom. Sau đó là có một căn phòng lớn. And now you talk to your assistants. Nói với 2 người trợ lý của mình. And you give them your worries. Và cho họ thấy những cái lo lắng của mình. Say, for instance, I have a goal. Ví dụ như là tôi có một cái mục tiêu. Whatever your goal is. Bất kể ở đây ai có mục tiêu gì cũng I được. want to become a new skin executive. Tôi trở thành thành viên, quản trị viên của New Skin. Okay, so you write that up on your boardroom. Viết trên cái bảng. Here. Where's my thing? So maybe in the boardroom it looks just like this. Mine does. I have a huge whiteboard at the Ví dụ ở back. đây tôi có một cái bảng trắng rất là lớn ở đây. You could write this because then it's in Vietnamese. You write your big goal right here. Và viết một cái mục tiêu lớn ở đây chẳng hạn là quản trị viên, I say executive. 4-star Team Elite Platinum. Ví dụ như là 4 4-star Team Elite Platinum. Whatever your goal is. Bất kể mục tiêu nó là cái gì. Now that the goal's up there, Cái mục tiêu ở đó. you look around at the table of people that are helping you. Nhìn những cái người ngồi trong phòng mà có thể giúp được cho mình. And you tell them, I need your help. Và nói là tôi cần sự giúp đỡ của ông. Here are the problems. Đây là vấn đề. I'm afraid to invite. Tôi sợ, tôi ngại và tôi cần. I need better Tôi people sợ on my mời. team. I need qualified leaders. I Tôi want to cần những người attract. lãnh đạo mạnh mẽ, có chất lượng. So give them assignments. Cho họ những cái nhiệm vụ. I want you two to help me find somebody that's going to have the kind of vision that I have. Tôi cần ông giúp cái người mà tôi tìm ra được cái người mà có được những cái tầm nhìn giống như tôi có. I want somebody in here to figure out how I can become better at inviting. Tôi muốn một trong những người nào đang ngồi ở đây hãy giúp cho tôi có được cái lời mời mà tôi có thể có được tốt nhất. So this is very interesting. Đây là điều rất là tuyệt vời. This is giving a command to Tại your vì lúc đó nó subconscious sẽ đưa mind. ra cái yêu cầu cho cái tiềm thức của mình. And just like the way it's pumping your heart, Đó là cũng là giống như cái trái tim mình nó đang đập như thế nào. and you're not aware of it, Và lúc đó mình không có hề biết là nó đang đập.
all night, Nhưng mà cả đêm, all day, cả ngày, it will be working to solve that problem. nhưng mà tiềm thức của mình nó sẽ làm việc liên tục để giải quyết những vấn đề đó cho mình. Right? And this sends out powerful energy. Thực ra đó là nó sẽ tạo ra một cái nguồn năng lượng rất là mạnh mẽ. They've done studies in Japan Họ đã làm một cái cuộc nghiên cứu ở bên Nhật, where on water. ở trên mặt nước. And I wish I had the pictures here, but I'll try to build a presentation. I have it somewhere. Tôi ước là tôi có được cái bức tranh ở đây, nhưng mà They freeze the water họ làm cho nước nó đông lại. after they've had somebody focus energy on it. Khi mà họ cho một người đó tập trung toàn bộ cái năng lượng của họ vào đó. So they give two things of water. I have a peach tree dish of water here, a peach tree dish of water there. Họ để hai cái nước khác nhau ở hai nơi. This water, I'm closing my eyes, I'm focusing on happy thoughts, my children, my family, everything that makes me happy. Và lúc đó cái chậu nước này tôi sẽ nói rất là nhiều thứ mà về con cái, về mọi thứ mà làm cho tôi cảm thấy hạnh phúc. I'm sending it love. Tôi gửi cái tình yêu tới đó. This one, cái này they're asking me to be angry, nó là tôi rất là upset, giận dữ, and buồn worried, phiền, and lo all lắng. the problems Tất in cả my mọi life. vấn đề tôi sẽ nói vào nó. And they freeze this. Và sau đó cho nó đông lại. And this is amazing. If you look this up online, you've seen this. Ở đây có thể là mình đã nhìn thấy trên Remember online the rồi đúng không ạ? doctor's name? Con trai tên gì? Yeah, the Japanese doctor. Hẳn với một cái anh tác giả người Nhật gọi là cái gì mô tô đó, nhưng mà mình có coi một cái đọc một cuốn sách là về dục nước và rất là hay. It's also mentioned in the book of the water. Yeah, Drop it's of very- water. well, this is really powerful. If you look this up on YouTube, you can read about it. because Các anh it chị có looks thể xem trên YouTube hoặc có thể coi lại. And I have the pictures. Tôi có một cái bức tranh. How can you imagine that this looks like Làm sao mình có thể hình dung được là cái nước này khi mà nó đông đá nó như thế nào không ạ? under the microscope? Khi mà mình đưa trong cái Negative, angry khi mình đưa energy. tất cả những điều tiêu cực, những cái điều phiền muộn vào đó, That's how it looks. nó trông như thế nào? It's broken and it's all messed up. Và lúc đó nó có rất là nhiều cái đồ ở trong đó rất là dơ. This, Nếu nó vỡ, nó vỡ ra. it's beautiful. Ở bên này thì nó It rất là looks đẹp. like a masterpiece. Ở đây giống như một cái tác It phẩm looks like nghệ a thuật. painting. Nó giống như một cái bức tranh vậy đó. Now, I'm about ready to blow your minds. Bây giờ tôi làm trên não các anh chị bắt đầu cảm thấy. So he did this for years, just like this, just very close. Cái đây ví dụ mình ngồi mình nói hàng ngày liên tục rất là gần như vậy. And then they decided to do a test. Và họ muốn đưa ra một cái bài test. They got a huge group of people together Họ có một cái người rất là lớn cùng với nhau. and had them focus their energy on really positive. Và cho họ tập trung toàn bộ tất cả những cái suy nghĩ tích cực. And they measured Và bắt đầu lúc đó họ đo lường. that into the United States Ở bên Mỹ, from Japan. từ ở So bên they were measuring bodies of water all the way to the Mississippi in the United States. So ở bên from Mỹ, Japan, từ ở bên Nhật, they're measuring bodies of water, so lakes, rivers, họ đo lường ở tất cả mọi thứ, ví dụ như hồ for nước rồi thousands of kilometers. ở hàng ngàn km khác nhau, They had changed the water. và nước thay đổi. This is science. It's crazy. Đây là khoa học thật là điên rồ đúng không ạ? Yeah, it's hard to believe, huh? Rất là khó để tin đúng không ạ? Let me bring it here so it's really easy to understand. Nếu mà mình mang tới đây thì có lẽ dễ để tin hơn, hiểu hơn. If you have a bad attitude, Nếu mà mình có một cái thái độ tệ, tồi, how's your day? cái ngày của mình sẽ như thế nào? If you're angry, Nếu mình giận dữ, upset, buồn phiền, worried, lo lắng, do things go right và mọi thứ nó có đi tốt or do không they ạ? seem to always go wrong? Mọi thứ dường như có vẻ là nó hơi sai lệch. You're stressed and Lúc đó mình upset and you giận get dữ, on mình- your scooter. Mình You lúc get đó on mình your đi scooter xe, to lúc go mà to mình work. lúc đó mình đi bằng xe máy đi tới làm việc. Everyone's rude to you. Mọi người sẽ rất là cảm thấy Seems like everything's going wrong. mọi thứ cái gì đó cảm thấy nó là nó hơi sai đúng không ạ? Nó không ổn. How about if you have a smile on your face, you're positive, you've had an amazing experience? Nhưng mà thế nào nếu mà mình cười, mình vui vẻ trong ngày hôm đó thì mình trải nghiệm như thế nào? What seems to happen? Có vẻ như cái điều gì nó sẽ xảy ra. Yeah, right? You attract that into your life. Tại vì lúc đó thì mình thu hút tất cả những cái điều đó trong cuộc đời của mình. People want to be around you. Mọi người muốn ở bên cạnh mình. They want to give you high fives. Họ muốn đập tay với mình. Họ muốn ôm mình. Right? This is powerful. Đây rất là mạnh mẽ. Try this. This is what my dad tells me when Thử đi, bố tôi cũng dạy tôi cái điều này. my dad says to Bố me. tôi nói là So, he's waking up at 4:30 in the morning ông dậy lúc 4 giờ rưỡi sáng to work all day.
và làm việc cho cả I ngày. said, Dad, how do you have the energy? Nhưng mà bố ơi, làm sao mà bố có thể có đầy đủ năng lượng He như vậy says, được? well, before I go to bed, Nó là tại vì trước khi tôi đi ngủ, I do this exercise, tôi làm một cái bài thể dục and I say out loud, và tôi nói rất là to. I now give a direct command to my subconscious mind Bây giờ tôi đưa cái lời yêu cầu trực tiếp cho não của tôi, cho tiềm thức của tôi, to prepare my body for a deep, restful, regenerative sleep, tại vì cho tôi một cái giấc ngủ rất là sâu, to heal anything in my body để that's mà lúc wrong. đó làm lành tất cả mọi thứ trong cơ thể của mình. And I give a direct command to my subconscious mind to wake up at 4:30 in the morning, full of energy and vitality. Và lúc đó thì tôi yêu cầu luôn tiềm thức của mình là đánh thức tôi dậy lúc 4 giờ rưỡi sáng, đầy đủ năng lượng và sinh lực. I was looking at my dad like, Tôi nhìn bố tôi nói, ôi trời ơi, like, this was chuyện gì vậy? strange for me. I've never heard this from my dad. Tôi chưa bao giờ nghe cái điều đó từ bố của tôi cả. And he said, try it out. Và nó thử đi. So I tried it. Và tôi thử. And I really did. I gave I out loud like this. Và tôi cũng vậy, tôi la to như vậy với cái tiềm I thức của mình. now give my body a direct command, my subconscious mind a direct command. Tôi bây giờ yêu cầu tiềm thức của mình trực tiếp cái lời yêu cầu. I went through the whole thing. Tôi đi tất cả mọi thứ. And I don't wake up at 4:30. Nhưng mà tôi không dậy lúc 4 giờ rưỡi sáng. But I woke up that day at 6:30. Nhưng mà tôi dậy lúc 6 giờ 30. And no kidding, no alarm, Và không có đồng hồ báo thức. no nothing. Không có gì hết. My body woke up. It Lúc was đó- exactly 6:30 in the morning. I went, Brian. Cơ thể tôi yêu cầu tôi đánh thức tôi dậy lúc I chính felt xác là 6 giờ great. rưỡi I sáng. Tôi was cảm thấy like, tuyệt what vời. the heck? This is awesome. Tuyệt This vời. works. I don't know how Nó it có hiệu works, quả but với it tôi. works. Tôi không Right? hiểu nó làm việc như thế nào, nhưng mà nó đã làm việc được. Right? This is amazing. Đó là điều tuyệt vời. This is real. This isn't some weird thing. Có vẻ This nghe is nó science. ngớ ngẩn, This is đúng how không? your mind works. Nhưng mà đó là khoa học, đó là cái cách mà tiềm thức và cái não chúng ta hoạt động. The one thing that all doctors will agree on Một điều mà tất cả bác sĩ đều phải đồng ý, is that they know very little about how the brain and mind work. đó là họ biết rất ít về cái gì mà não của chúng ta làm việc. They know about the heart, Họ biết về tim, your veins, về your ven, kidneys, về your thận, lungs, your về skin. tất cả mọi thứ về da. But when it comes to the brain and Nhưng mà khi nó the đến mind, tới não và tâm trí, man, we don't know anything. họ nói là họ cũng không biết nhiều. So try this. Hãy thử đi ạ. Try this out, okay? Thử đi. If you're not ready to try this, Nếu mà các anh chị chưa sẵn sàng để it's a thử, little too much for you. hoặc là nó quá nhiều đối với bạn, Just start by listening to great material. bắt đầu chỉ lắng nghe những cái tài liệu, nghe những cái video tốt. That's why when we built System 7, there's the core person. Đó là tại sao khi mà chúng ta xây dựng cái hệ thống System 7, chúng ta phải có những cái thói quen nòng cốt. Core habits of reading Cái thói quen nòng cốt của việc đọc sách every single day. mỗi ngày. How many of you were in Singapore? Ai đến Singapore rồi ạ? Ai đã đến Singapore ạ? Okay, amazing, Tuyệt right? vời đúng không ạ? We learned from John Maxwell. Chúng ta học từ John Maxwell. Wasn't that powerful? Mạnh mẽ không ạ? You know, one thing that I learned from him that was so powerful Một điều tôi học từ ổng rất là mạnh mẽ. was when he said, Đó là khi ông ta nói every day. mỗi ngày. Remember? Dạ. Every day? Mỗi ngày. What does that mean? Điều đó là gì? Every day. Mỗi ngày. Monday to Thứ hai. your birthday, Sinh nhật à? Christmas, holidays. Giáng sinh này, What ngày about nghỉ. when you're sick? Hay là ốm? What about when you don't feel Khi like mà it? con cảm thấy là mình, He says, what don't you understand about every day? bạn có hiểu là cái từ mỗi ngày là gì không? Why, this is powerful. Rất là mạnh I mẽ was đúng không? writing that down, double underlining. Tôi viết và tôi gạch trên dưới cái từ đó. Because you know what? Tại vì sao ạ? I don't do things every day. Tôi không làm việc mỗi ngày. Some things I do. Có một vài điều tôi làm. I breathe every day, Tôi thở mỗi ngày. otherwise I Nếu die. không tôi chết rồi. I wake up every day. Tôi thức dậy mỗi I ngày. eat most every day. Tôi ăn hầu như I mỗi ngày. drink water every Tôi day. uống nước I mỗi go to ngày. the bathroom every Tôi day. đi toilet mỗi ngày. And those things give me what? Và cái này cho tôi cái điều gì? Those things ensure survival only. Đó là cái điều mà cho mình sống còn thôi. Right? Đúng So không here's ạ? the question. Câu hỏi là What are you doing every day mình làm gì mỗi ngày? beyond just surviving? Chỉ là để sống còn thôi. What are you doing every day so that you'll thrive?
not just survive. Làm thế nào để mà mình làm mỗi ngày để mình bước tới phía trước chứ không phải chỉ để sống sót. That's why you're here, Đó right? là lý do mà mình ở đây. You don't want to survive. Mình không muốn chỉ là tồn tại. You want to grow. Mình muốn You phát want to triển. thrive. Mình muốn bước You want tới. to become more. Mình muốn có You nhiều want to do hơn. more. Mình muốn làm You nhiều want to hơn. give more. Mình muốn cho nhiều You want hơn. to learn more. Mình muốn học You hỏi want to nhiều serve hơn. more. Mình muốn phục vụ nhiều hơn. So what are you doing every single day? Vậy thì mình làm mỗi ngày điều gì? Not just when you feel like it. Không phải là chỉ có lúc mình thích mình mới làm. And that's what I've been doing. Đó là cái điều mà tôi đã làm. Really lately. Thật ra chỉ gần đây thôi. The last few years, Trong một vài năm gần đây, I stopped doing things tôi đã không làm những cái điều như vậy. because I didn't have to. Tại vì tôi không phải làm. When I was building my business, my new skin business, Khi mà tôi đang xây dựng công việc kinh doanh của mình với New Skin, every day, mỗi ngày, really every day, tất cả mỗi ngày, every day I wake up, mỗi ngày tôi thức dậy, I'd review my goals. tôi đọc lại cái mục I tiêu của mình. follow system 7. Tôi theo những cái hệ thống số 7. Before that, I would wake up early, I would exercise. Trước đó thì tôi thức dậy sớm hơn, tôi I tập thể would dục, meditate. tôi ngồi thiền, I would read. tôi đọc, I would think. tôi nghĩ, I would listen. tôi nghe, I would prepare. tôi chuẩn bị, I would plan for the day. tôi tạo cái kế hoạch cho ngày hôm đó. My energy and attitude were high. Và lúc đó năng lượng và thái độ của tôi nó rất là cao. I would execute. Và lúc đó tôi sẽ I thực would hành. take massive Và action. lúc đó tôi sẽ có những hành động rất mạnh mẽ. Every day, Mỗi ngày, every day, I would present the business. tôi đều chia Every sẻ day I cái công việc would kinh doanh của invite mình. people into the Tôi đều business. mời mọi người tới công việc kinh doanh của Every mình. day I would meet new people Mỗi to ngày talk tôi to đều gặp about những the người mới để business. nói về công việc kinh doanh này. Every day I Mỗi was ngày having new tôi customers. có những người khách hàng mới. Every day I was finding new business Mỗi ngày tôi đều partners. có những cái người cộng sự mới. Really, every day. Thật sự mỗi ngày. And I was successful. Và tôi rất thành công. And then I stopped. Và sau đó tôi dừng lại. Not all at once. Không phải là vì cái điều đó. I just woke up one morning. Tôi thức dậy vào buổi sáng. And when I don't feel like it today, Nhưng mà tôi không cảm thấy như ngày hôm nay. I don't want to look at my goals anymore. Tôi đã không nhìn vào những cái mục tiêu của mình. Have you ever felt like that? Có bao giờ các anh chị cũng có cái cảm giác tương tự như vậy không ạ? Have you ever felt like you don't want to look at your goals Có lúc because nào đó mình cảm thấy mình không muốn nhìn vào cái mục tiêu của mình bởi vì you've been working so hard on them tại vì mình đã làm việc quá chăm chỉ với nó, and you feel like you're no closer? nhưng mà mình cảm thấy như mình không gần chạm tới cái mục tiêu của mình. You only feel like you're going backwards, Và lúc đó mình cảm thấy giống như mình tụt lại. and it brings pain. Và lúc đó nó tạo ra cái sự đau đớn. Right? That's how I feel. Đó là cái lúc mà tôi cảm thấy, có lúc tôi cảm thấy như vậy. After I got married, Sau khi tôi cưới vợ, I got very lazy tôi rất là lười. and I got very fat. Tôi rất là mập. I've been fat 3 times in my life, Tôi có bị mập trong 3 lần trong đời của tôi. and it's really fat, Rất là mập. like 110 kilos fat. Hơn 110 kg. That's big. Rất là to. That's really big. Rất là to. I have the stretch marks along my butt. Đến lúc đó cái quần nó bị rách. That's true. Stretch marks. Stress mark có nghĩa là nó bị rạn luôn cái da. Vết rạn. Vetrang everywhere, right? Rạn mọi nơi trong đùi. And so I came to Vietnam, Khi tôi đến Việt Nam, and my friends here. bạn tôi ngồi ở đây nói, How do you know someone's your real friend? ai là người bạn thật sự, làm sao bạn biết ạ? Because they tell you what you need to hear, not what you want to hear. Sẽ nói cho bạn cái điều mà bạn cần nghe chứ không phải là muốn nghe. This is true. Đó là sự thật. And I'm really grateful to all of my key friends. I really am grateful to you guys. Và tôi rất là biết ơn với những người bạn thật sự chúng tôi đang ngồi ở I đây. could cry if I think Tôi about có it. thể khóc và tôi rất là giận. Because I was traveling around the world speaking, Tôi đi vòng quanh thế giới và nói chuyện. and people must have looked at me going, Và mọi người nhìn what tôi the heck? và nói trời ơi cái gì vậy? I remember going on the team elite trip, and some of the leaders were like, "Oh, you've changed." Và lúc đó tôi đi cái chuyến team elite và mọi người nhìn tôi và nói anh thay đổi nha. But nobody told me how. Nhưng mà họ không nói tôi là thay đổi như thế nào. I just thought I looked better because I was married. Tôi nói là tôi tự cảm thấy mình trông và đẹp hơn sau khi tôi lập gia đình. And then I came to Vietnam, Và khi tôi đến Việt Nam and they went, và họ nói "You're fat! ôi anh mập quá, anh mập, What the heck happened to you? ôi trời, This is not good. không có được You tệ need quá. TR90. Anh cần phải dùng Oh my TR90. goodness. You can't come back like this. Anh trở lại như thế This này. is true. You can't lead by example. Anh không Looking thể nào like mà this. gọi là làm hình mẫu như thế này được. I was really, it was true. Đó là- I was ugly and fat. Tôi thật ra tôi tệ và tôi mập, tôi trông xấu xí. I did not want to hear it. Tôi thật sự không muốn nghe cái điều đó. I wrote my wife. Tôi viết cho vợ tôi. I said, the Vietnamese
leaders told me I'm fat. Những người lãnh đạo Việt Nam nói tôi mập. You know what she wrote me? Cô biết tôi gì biết không ạ? Oh, don't listen to them. You look great. Đừng có nghe họ, anh trông tuyệt vời. So you know what I did? Và tôi làm gì ạ? I took a picture of myself Tôi chụp cái bức hình của tôi in the bathroom, ở trong phòng tắm, just for me, chỉ cho tôi thôi. of my bum. Cái bông của tôi. And I looked at it, Và tôi nhìn, and I couldn't believe it. tôi không thể nào tin được. Oh yeah, I did. And I looked at that. Và cái tôi nhìn vào cái điều That's đó. how many times I looked at that picture. Gặp bao nhiêu lần tôi nhìn vào cái bức tranh đó, cái bức hình đó. Mỗi ngày, Every day. mỗi ngày, Every day. mỗi ngày. And nothing changed. Và không có gì thay đổi. It got sadder and sadder. Tôi cảm thấy buồn hơn mỗi ngày. Every time I went to the bathroom, I'm like, oh, you look like crap. Và lúc đó tôi nhìn, cứ mỗi lần tôi nhìn vào trong phòng tắm và tôi nhìn vào Every day. tôi nhìn nó. Nothing changed. Và tôi I mỗi was ngày như thế mà nó không có gì thay đổi. and more depressed. Và lúc đó tôi càng trầm cảm hơn mỗi ngày. So that strategy was not good. Và cái chiến lược đó nó không hề tốt, đúng không ạ? It's important to know where you are Mình phải quan trọng là mình biết mình đang ở đâu. and be realistic Và phải thật sự với cái điều và thật about where you're beginning from. và nơi nào mà mình phải thực tế là ở đâu mình bắt đầu. Without that, you can't really begin. Tại vì nếu mà mình không nhận ra cái thực tế mình bắt đầu từ đâu thì mình sẽ không bắt đầu Once được. you know where you are Nhưng mà khi mình biết mình đang ở đâu and you're honest about it, và mình phải chân thành với cái điều đó, then you must begin to focus on your dream and your goal and changing. và lúc đó thì mình có thể phải tập trung vào những cái ước mơ, mục tiêu của mình và mình bắt đầu thay đổi. And don't look at that picture every day that you Đừng don't nhìn want những to cái bức see. tranh đó mỗi ngày. Create a picture that you want. Tạo ra một cái bức tranh mà mình muốn nhìn thấy, mình muốn. Because I didn't realize every day I was looking at that picture, programming my subconscious mind that this is what I look like, this is who I am. Tại vì khi mà tôi nhìn cái bức hình đó thì cứ cái não của tôi nó nói là tôi là như thế này, tôi là như vậy. Do you know why I was surprised when I saw the picture? Bạn thấy là biết là tôi ngạc nhiên như thế nào khi tôi nhìn cái bức tranh đó không ạ? Because that reality Tại vì cái sự thật didn't fit with what I believed I looked like. nó thực sự là nó có không trùng với những gì mà tôi tin tôi là trông như thế. Have any of you had that happen? Có ai có cái điều đó xảy ra không ạ? You feel so good. Mình cảm thấy mình quá tuyệt vời, mình rất là All of tự a sudden tin. you look and you go, what? Nhưng mà khi mình nhìn vào cái sự thật thì mình Or you felt really hết great. hồn. You got on the scale and went, oh. Và lúc đó mình đứng trên cân what mình cũng happened? cảm thấy hết hồn. Chuyện gì xảy ra vậy? Isn't that true? This happens. Cái điều đó có xảy ra mà sự thật, đúng không ạ? That picture that you have of yourself Cái bức hình mà nói về chính mình is the program of your subconscious mind. là bắt đầu nó sẽ lập trình trong não của mình. So make sure you protect that. Vậy chắc chắn là mình phải bảo vệ cái Make điều đó. sure that you program that to look exactly the way you want to look. Mình phải chắc chắn được não của mình nó phải lập trình và mình To trông giống feel y chang như vậy. exactly the way Mình you cảm want nhận to y feel. chang mình muốn trở thành. People around the world always say one thing about me. Where do you get all your energy? Mọi người xung quanh thế giới đều gặp tôi và nói là ở đâu mà anh có nhiều năng lượng như vậy? I remember for years I programmed my mind to say I have unlimited energy. Tôi nhớ là hàng năm như vậy ở trong não của tôi lúc nào cũng lập trình là tôi có một cái năng lượng là I'm full of love. tôi cảm thấy yêu thương. That's my engine. Đó là cái động cơ của tôi. Because love just creates more and more and more and more power and Tại vì energy. cái đó tình yêu nó sẽ tạo ra rất là nhiều thứ năng lượng cho mình. So what's going to fuel you? Và lúc mà bạn cảm thấy như thế nào? What fuels you? Where are you going to get your power? Where are you going to get your Bạn thì sao, cái năng lượng bạn lấy từ đâu ạ? And you have to protect your attitude and mindset. Bạn phải like it's bảo your vệ cái child. thái độ và cái tư duy của mình. You have to protect it like it's your future because it is your future. Đó, bạn phải bảo vệ nó như là cái tương lai của mình, tại vì đó chính là tương lai của mình. You have to protect it like it's your life because it is your life. Tại vì mình phải bảo vệ nó như cuộc đời của mình, vì đó chính là cuộc đời của mình. I hope that's helpful. Tôi hy vọng là điều đó nó có hữu ích với các anh chị. I could leave right now. Tôi có thể đi ngay bây giờ. Nothing else would be more important than this. Không có gì có thể quan trọng hơn cái điều đó cả. Please try that, okay? Vui lòng hãy Before thử you cái go điều to đó đi bed. trước khi đi ngủ. When I finish, I write down the things you don't want to worry about. Give them to your assistants in your mind to take care of and handle. Viết tất cả những cái lo lắng, những cái phiền muộn đưa qua và đưa cho cái người trợ lý mình handle, xử lý nó đi. And then program your subconscious mind with what you want it to focus on. Và lúc đó lập trình cái não và tiềm thức của mình với những gì mình mong muốn. Subconscious mind, I'm not sure how to become a team elite. Và cái tiềm thức nó sẽ cho mình biết làm thế nào để mình trở thành một người team elite.
But I give a direct command to you to figure it out for me. Nhưng mà tôi yêu cầu tiềm thức của mình ngay bây giờ là phải cho tôi biết làm thế nào để tôi làm được điều đó. Help introduce me to the people I need to meet. Giúp tôi dẫn dắt cho tôi làm thế nào để giới thiệu tôi tới những người mà tôi cần. Help me find the books I need to read. Giúp tôi tìm ra cái cuốn sách mà tôi cần đọc. The tapes I need to Những listen cái to. tape mà những cái băng mà tôi cần nghe. Help me find the mentors that I'll need. Giúp tôi tìm ra con người thầy mà tôi cần. Right? Give me the courage Cho tôi cái sự dũng khí to call and invite people. để mà gọi và mời những người khác. Okay, so hopefully you'll start doing that. Tôi hy vọng là các anh chị và các bạn có thể bắt đầu làm cái điều đó. When you wake up in the morning, Khi mà thức dậy buổi sáng, you need a ritual, đọc một cái lời tuyên ngôn, a habit, một cái thói quen. right? You need something to start your day out Phải có một cái gì đó để bắt đầu cái ngày của mình powerfully. rất là mạnh mẽ. Most of the books that I see now that are coming, a lot of books on morning rituals. Tôi có rất là nhiều cuốn sách tôi đọc và họ nói về những cái lời tuyên ngôn buổi sáng. And this is why I started with the evening. Và tôi cũng bắt đầu vào buổi tối của mình. And I have to thank Sarah Bergen. She's a leader in the UK for New Skin. Và tôi cũng cảm ơn Sarah Bergen, một cái người lãnh đạo bên UK, bên Anh. She's in this group that's explosive. They're growing. They're just doing amazing things. Cô là trong một cái nhóm mà đang phát triển rất là lớn và làm những điều tuyệt vời. And I did a training for their team. Và tôi làm cái buổi huấn luyện cho đội nhóm của họ. And she was interviewing me. Và cô phỏng vấn tôi. And we talked about my morning ritual. Và tôi nói về cái buổi sáng, cái tuyên bố của tôi buổi sáng. And then I asked her about hers. Và tôi hỏi cô là buổi sáng của cô là gì? And she said, you know what, Kenton, I'm focusing on my evening ritual right now. Và cô nói là Kenton là tôi tập trung nhiều vào cái lời tuyên bố buổi tối của tôi. And that's when I started to realize my evening ritual was broken. Và lúc đó tôi mới nhận ra được là buổi tối của tôi, những cái lời tuyên bố của tôi đã bị phá vỡ. Because at night, Vì buổi đêm, the years I was very successful with New Skin, những cái năm mà tôi rất là thành công với New Skin, I was never looking at my computer. tôi không bao giờ nhìn vào máy I tính của was mình. never looking at social media. Tôi không bao giờ nhìn I vào was những cái never social, watching những cái television. phương tiện. I was always focused on, I'd write down what I'd accomplished and done right in the day. Và tôi không đọc và tôi không xem TV, không coi tất cả mọi thứ, chỉ tập trung vào cái mục tiêu mà tôi đã viết trong ngày và tôi đã đạt được cái gì. Tôi đã đạt được cái gì trong ngày hôm đó và ngày hôm sau tôi muốn đạt điều gì. Tập trung vào mục tiêu của mình. And then I would read Và something tôi đọc một điều positive. gì đó tích cực. And then I would pray and meditate Và lúc đó tôi cầu nguyện và tôi ngồi thiền every night. mỗi đêm. And what I realized after I talked to Sarah Nhưng mà sau khi tôi nói chuyện với Sarah, is that I'd been watching TV shows online. tại vì thời gian gần đây tôi đã xem rất là nhiều cái I was kênh looking at Facebook TV, tôi online. tôi coi Facebook, I was worrying. tôi lo lắng, I was comparing myself. tôi bắt so sánh bản thân mình. Which I'm going to talk about here. Tôi lại so sánh với những người khác, Very dangerous to rất là nguy hiểm. We're going to talk about that today. Mình sẽ nói về cái điều này trong ngày hôm nay. And I realized my evening ritual was broken, so Sarah helped me to start focusing on it. This has helped change my... That's why I'm sharing it with you. I just started to do this 90 days ago. It's helped change my life. Tại vì tôi đã phá vỡ những cái buổi tuyên ngôn của tôi buổi tối và bây giờ thì Sarah đã giúp tôi trở lại và tôi bắt đầu trong 90 ngày gần đây. Now for most of my adult life, Và những cái điều mà tôi không thích, beginning at around maybe 18 or 19 years old, khoảng năm mà 18, 19 tuổi, I was sent as a missionary to Hungary. tôi được gửi làm một cái nhiệm vụ ở bên Hungary. I didn't speak the language. Tôi không nói cái ngôn ngữ. It was a very different country from where I grew up. Nó là một cái nơi rất là khác biệt so với cái nơi tôi lớn lên. I couldn't communicate with anyone. Tôi không thể giao tiếp với bất kỳ ai. And if you know anything about me, I love people. I want to talk to people. Nhưng mà các anh chị biết là tôi biết về tôi đó, tôi rất là yêu mọi người, tôi muốn nói chuyện với mọi người. The worst thing that could happen to me is going to a place where I can't talk to people. Nhưng mà cái điều tồi tệ nhất xảy ra đó là tôi tới một cái nơi mà tôi không thể nói chuyện với người khác. That's why I'm so grateful for my Nhưng mà translator. tôi rất là biết ơn cái người phiên dịch của tôi. The highest paid translator I've Cái người ever mà had. phiên dịch trả tiền rất là cao. Amazing. Tuyệt vời. And that's where I learned how to do a morning ritual. Đó là cái nơi mà tôi học được cái việc mà tôi tuyên bố cái mục tiêu của tôi buổi sáng. When I was on my mission, they taught us to wake up 2 hours early, Khi mà tôi đang trong cái nhiệm vụ như vậy thì họ dạy cho tôi buổi sáng học cái gì? studying, Học, writing, viết praying, and meditating, và cầu nguyện và không ngồi thiền. and 20 minutes of exercise. 20 phút tập luyện thể dục.
became a habit for me. Và nó trở thành cái thói quen cho Started tôi. doing it every day. Và tôi làm điều đó mỗi ngày. And over the years, I called it my morning warrior ritual. Và lúc đó hàng năm như vậy tôi gọi là cái buổi sáng dành cho cái người chiến binh, tuyên bố của người chiến binh. I call it a warrior ritual for me. Đó là tuyên bố của người chiến binh cho tôi. Maybe you don't have this problem. Có thể là các anh chị không có cái vấn đề như vậy. But my biggest enemy, Nhưng mà cái kẻ thù lớn nhất trong tôi, my great enemy, cái kẻ thù rất là lớn trong tôi, lives inside my head. nó nằm trong não của tôi. I'm my biggest enemy. Trong tôi chính là cái kẻ thù lớn nhất của mình. When I get excited about something, Và khi mà tôi bắt đầu cảm thấy hưng phấn về một cái điều gì đó, there's a voice thì cái giọng nói ở that trong đó says, you suck. nên sẽ nói là You're not as good as you think. nó không có tốt như là anh nghĩ đâu. Bạn mập, Nobody really loves you. không ai thực sự yêu bạn đâu. You have ugly teeth. Bạn có một cái răng rất là tệ, You're not tall enough. không cao đủ, You're not smart enough. không thông minh đủ. Really, I Thật sự. hear this voice all the time. Cái giọng nói nhỏ trong đầu của mình luôn luôn nó là như vậy. People don't like you. Mọi người không có thích bạn đâu. You should just quit. Bạn sẽ nghỉ cái công You're việc này. never going to be successful. Bạn sẽ không bao giờ thành công cả. Just give up. Hãy từ bỏ đi. It's not working. Nó sẽ không có hiệu You quả đâu. don't know what you're doing. Bạn không biết bạn đang làm gì đâu. You're afraid. Bạn sợ hãi. Does anybody else have this voice? Có anh chị nào mà trong đầu mình có một cái giọng nói nhỏ như vậy không ạ? Raise your hand so I don't. Ai feel có thì alone. giơ tay lên ạ. So yes, even you. She says no. I've never had that. You remind me of Nathan Ricks. Chị nhắc tôi nói về Nathan. I actually said this to Nathan. He said, "No, I've never heard that voice." Nói tới Nathan nói tôi không có chuyện đó. Không I ạ. said, "It's been so long that you heard it, you forgot about it." Nó là có thể là anh đã làm rồi nhưng mà lâu quá anh quên. That shows you the power of Nathan's habits. Thấy nhìn những cái thói quen mà rất là mạnh mẽ của Nathan. This guy never lets a negative voice affect him. Anh đó không bao giờ để bất cứ một cái giọng nói tiêu cực nào ảnh hưởng tới ảnh. But he wasn't born that way. Nhưng mà anh không được sinh ra trong cái cách như vậy đâu. I know it because I listened to a CD of his, a story from 30 years ago nearly. Là vào lúc tôi biết là tại vì tôi có nghe một cái CD mà khoảng 30 năm về trước. Where he talks about being afraid. Khi mà nói về cái sự sợ hãi. Feeling like he wasn't good enough. Nói lúc đó anh cũng cảm nhận là anh không bao giờ được cảm thấy mình tốt như vậy. And he put a tape in his car and listened to it. Và lúc đó anh bỏ cái đĩa đó vào trong xe và nghe. And that gave him the power to overcome those negative feelings. Và lúc đó thì cho anh một cái sức mạnh để mà anh vượt qua những cái nỗi sợ hãi như vậy. I could talk to you how to do new skin. Tôi có thể dạy các anh chị cái cách làm new skin như thế nào. That's exactly what I'm doing. Thật là những gì mà chính xác tôi đang làm. You'll need this more than almost anything else. Anh chị cần cái điều này hơn bất kỳ một điều gì khác. So that's why I called it my warrior ritual because I was preparing for battle. Tại vì các anh chị đó tôi gọi đó là cái tuyên bố của người chiến binh cho tôi. Tại vì chúng tôi chuẩn bị cho một cuộc chiến. So I liked fighting, This is what motivated me. This is why I'm a Chinese martial artist. Lúc đó tôi nói là giống như một cái người. All right. So whatever you relate to, that's what you should create for your morning. Tại vì cái gì mà mình liên tưởng tới thì nó sẽ tạo ra cho mình. Maybe you do yoga. Có thể là các anh chị học yoga. Maybe you practice meditation, qigong. I don't know. Whatever it is, it needs to be something that empowers you. Cái điều gì đó không biết, có thể các anh học yoga hay là ngồi thiền, nhưng mà cái điều gì nó sẽ tạo nên sự mạnh mẽ cho mình. I'll tell you what I do. Tôi nói cho các anh chị những gì tôi làm. I wake up. Tôi thức dậy. And I immediately open up all of the light. I turn on all the lights and open up the curtains. Ngay lập tức là tôi mở hết đèn sáng lên và mở những cái rèm ra. Because with rare exception, tại vì thỉnh thoảng thôi, even when I program my subconscious mind before I go to bed, thậm chí là tôi có lập trình trong não của mình trước khi tôi đi ngủ, it's very rare for me to wake up happy. hiếm khi nào tôi dậy mà tôi cảm thấy hạnh phúc lắm. I wake up like it's not good. Tôi cảm thấy là mình dậy và cảm thấy không có yên, không ổn lắm. I don't want to get up. Tôi không muốn thức dậy. My eyes are full of bags. Lúc đó mắt tôi nó nhắm lại, cơ thể tôi nó đi chậm chạp. Tôi không muốn đi dậy khỏi giường. Why do Tôi không muốn làm. So here's what I've learned. Đây là gì tôi học được. I have to either do one or the other thing. There's only two things that help. Có thể chỉ có hai điều có thể xảy ra thôi. I have to have something to listen to immediately. Mình có một cái điều gì đó nghe ngay lập tức. So I've opened up all the lights. Tôi mở tất cả cái đèn lên. My eyes hurt. Mắt tôi nó cảm thấy hơi chói,
grab my phone. Lúc đó lấy điện thoại. And I either listen to a motivational talk, a spiritual talk, or some kind of a talk that would touch my heart. Lúc đó tôi bấm những cái đĩa mà có thể là những cái đoạn mà nói về cái tạo nên động lực cho mình. Or I have a playlist of music that's very inspiring. Hoặc là tôi có cái đĩa mà mở cái nhạc mà có thể truyền cái cảm hứng và động lực cho tôi. And if days are really bad, Và nếu mà cái ngày mà thực sự tồi tệ, like this morning, ví dụ như sáng hôm nay, then I get back in bed. tôi sẽ quay lại giường. That's what I did. Tôi làm gì? But this is playing and I set an alarm for 15 minutes. Và lúc đó thì tôi để cái đồng hồ 15 phút. I drink water. Tôi uống nước. That's part of the ritual. It's very important. A whole glass of water. Một phần trong cái việc mà đọc cái tuyên bố buổi sáng của mình là phải uống một ly nước. And I know you guys, most of the people in the world won't agree with this, but it's very cold water. Và có thể là mọi người không có đồng ý, nhưng mà nước nó rất là lạnh. You know why? Tại sao ạ? Because my body then has to start to work to heat that water up. Tại vì lúc đó cơ thể của tôi nó phải làm việc để nó làm nóng cái nước đó lên. That starts the motor going, you know. Bắt đầu lúc đó thì nó sẽ. And for me, it works really well. Với tôi thì nó rất là hiệu quả. I also take a cocktail of Nu Skin products with my bottle of Lúc đó tôi water. uống tất cả những cái sản phẩm của Nu Skin với nước. 3 Overdrive. 3 cái Override, 3 viên. 3 R squared. 3 viên R bình phương. The vitality. Hoặc là side. Vitality. And sometimes 2 or 3 tea green. Hoặc là đôi khi 2 hoặc là 3 viên tea green. And I just lay there. Và tôi nằm đó. Listening. It's all my subconscious mind. Nghe lúc đó bắt đầu não của tôi, cái tiềm thức của tôi nó bắt đầu. Nó tranh đấu. Right? It's miserable. Nó thật là rất kỳ diệu. Somehow things start getting. It's not the same now that I'm over 40 either. It's a little slower. Thật ra là bây giờ nó hơi khác, chứ tôi hơn 40 tuổi, nó hơi chậm một chút. And then in exactly 14 minutes. Và trong vòng khoảng tầm 14 phút. I go boom. Và tôi bật dậy. And I get my energy going. Và lúc đó tôi có rất là nhiều năng lượng chạy trong cơ thể của tôi. Cold water on my Và lúc đó tôi đưa face. nước lạnh lên mặt của In mình. the shower, get in a cold shower. Và lúc đó tôi đưa nước lạnh nó chạy lên người của tôi. I dry off fast. I put on my sneakers and my shorts, and I put on my shirt. Lúc đó tôi mặc quần đùi rồi tôi mặc quần áo vào. I used to love working out. I loved it. Tôi đã từng là rất yêu cái I việc could là do it for 4, 5, 6 hours a day. tôi có thể làm cái điều đó 4, 5 tiếng, 6 tiếng mỗi ngày cũng được. Really, years. I would work out 4, 5, 6 Tôi tập hours a thể dục day. 3, 4, 5 tiếng mỗi ngày. Now, Bây giờ thì sao ạ? I'm like 20 minutes. Tôi khoảng 20 phút là xong. But I'm gonna do it Nhưng mà tôi phải làm every day. mỗi ngày, Every day. mỗi ngày, Every day. mỗi ngày. This morning, Sáng hôm nay, the voice in my head. cái giọng nói trong đầu của tôi, Kenton, Kenton, your stomach hurts. cái đau bụng rồi, You don't feel well. không cảm thấy khỏe You đâu. have food poisoning. Nếu có food đang bị You don't want to work đang out. bị ngộ độc thức ăn, không có tập thể dục, đừng có tập thể You dục. can work out this afternoon. Có thể tập thể dục buổi chiều cũng được. Right? And you know what my other voice said? Nhưng mà giọng nói khác nói gì ạ? No. Không. I have to have energy. Có nhiều I've năng got lượng. people waiting Tôi for có rất me. là nhiều người đang đợi tôi. Right? You have to go to the gym right Phải đi now. ra từ phòng tập ngay bây giờ. Everything was going wrong. Tất cả mọi thứ I đang can't đi. find my key. Tôi không tìm I cái chìa get khóa locked được. out of the room. Tôi không khóa được Put on the phòng. wrong shoes. Tôi đi mang dép bị Everything's lộn. bad. But I finally get there. Nhưng mà cuối cùng tôi đến được phòng tập. And I work out really hard for 20 Và lúc đó minutes. tôi tập rất là mạnh trong khoảng 20 phút. Like I'm not messing around. Giống như tôi không có để cho mọi thứ. Everybody's staring at me going, this guy's crazy. Mọi người nhìn tôi mà nói anh I'm chàng này rất là bệnh nhân sweating, viên I'm cùng. just dying, Mồ hôi dripping đổ ra. everywhere. Breathing like an Tôi insane thở. person. And then I walk out of there, Và lúc đó tôi bước ra khỏi phòng. sweating everywhere. Mồ hôi nhễ The guy nhại. at the hotel loves me. He was like, man, you've only been here 20 minutes and you look like you're dead. Anh trong khách sạn rất là thích tôi, mà nói là anh mới có 20 phút mà giống như anh sắp chết vậy. Right? Do you want to look like you're dead after 2 hours, or if you can get all that work done in 20 minutes, Mình wouldn't muốn you là do cái it? điều đó trong vòng 2 tiếng đồng hồ hay là 2 phút, 20 phút à? I can teach you if you want to know. Tôi có Okay? dạy để các anh chị là nếu mà anh chị muốn. That's another seminar. Đó là một cái khóa học khác. And then I'm going upstairs. Everybody in the elevator is like staying away Và lúc đó tôi from đi me. vào trong thang máy thì ai My cũng face looks like a lobster, just red, you know. ai cũng tránh tôi là tại vì mồ hôi nhễ nhại, mặt tôi thì giống như là con tôm hùm, nó rất là đỏ. Và lúc đó tim tôi thì nó đập rất là mạnh, 120. Every night before I go to bed, Và mỗi đêm trước khi tôi đi ngủ, I put 2 or 3 5-liter bottles of water in the tôi để freezer. 2-3 chai nước ở bên trong tủ lạnh.
And before I go to the gym, Và trước khi tôi đi ra phòng tập, I filled up the bathtub. và lúc đó tôi lại bỏ vào trong And I phòng tắm của throw mình. all the ice into the Và tôi đưa water. tất cả những tôi bỏ đá vào với nước. Because now it's 9:30. Bây giờ là 9:30. And I have a meeting at 10. Và cái buổi bắt đầu buổi họp sáng nay là lúc 10 giờ. I am roasting. Và tôi đang Sweating like crazy. và lúc đó từ mồ hôi tôi vẫn nhễ And nhại. I can't show up looking like a crab. Và tôi không thể mà xuất hiện giống như là một con cua. So then I start my computer on my favorite motivational video. Và lúc đó tôi nhấn cái máy của tôi là cái đoạn mà truyền động lực mạnh mẽ nhất mà tôi Grab my thích. phone. Và lúc đó tôi lấy cái điện thoại của mình. I go to my timer. Tôi để nhấn cái giờ. And I get in this freezing cold water all the way up above my head. Và lúc đó tôi đổ nước đá từ trên đồi xuống. The timer's going. Và giờ thì đang chạy. 15 minutes. 15 phút. 15 minutes. 15 phút. Usually takes about 5 minutes before I start going. Thường là khoảng 5 phút là tôi bắt đầu tôi run rẩy rồi. Freezing. Băng lạnh luôn. Shaking and Run. it's suffering. Nhưng mà phải chịu Now đựng. you think I'm crazy at this point. Mọi người nghĩ là tôi rất là khùng ở cái điểm này đúng không ạ? But there's really deep science about this. Nhưng mà nó sẽ có một cái khoa học rất là sâu, Really powerful science. rất là mạnh mẽ. Anti-aging, Nó sẽ chống lão hóa. anti-inflammatory. Và lúc đó nó sẽ chống được những cái nhịp thương, cái thương tổn. The number one thing it does, Cái điều mà số 1 mà nó làm exercise, là tập luyện, tập and thể this dục. kind of ice treatment Và lúc đó releases the same hormones in your mind, in lúc your đó mà cái brain nước lạnh như vậy nó sẽ làm cho mình giải thoát ra những cái hormone that you have if you, well, they're the feel-good hormones. Nói chung là nó làm cho mình cảm thấy rất là tốt, rất là dễ chịu. Think about something in your life that when you do it, you feel amazing. Tại vì hãy nghĩ, ví dụ như khi mình nghĩ ra một cái điều gì đó tuyệt vời. Right? I mean, I don't want to be over the top here, but these are the sex hormones that your brain is making you feel Tôi không muốn đi amazing. lạc đề, nhưng mà lúc đó nó là một cái hormone về sex. Right? So after 15 minutes, Và sau 15 phút, I get out of the bathtub. tôi đi ra khỏi cái phòng I'm cái feeling bồn tắm amazing. và tôi cảm thấy Oh, rất là tuyệt it's vời. awesome, you know, my body's tight, Lúc đó all là this cơ thể của energy. tôi nó săn chắc mọi thứ. I won the battle. Tôi I've been thắng listening. cái cuộc chiến I've rồi. been listening to amazing stuff. Tôi nghe những cái đĩa rất là tuyệt. I look in the mirror Tôi nhìn vào gương and I tell myself, và tôi you nói did với it. tôi đã làm được. You did it. You Bạn đã got làm được. power. You're great. Bạn rất mạnh mẽ I và have tuyệt this- vời. I have this thing I won't share with you, but I have my own little statement. Thật ra là tôi không thể nào chia sẻ với các anh chị được, nhưng mà tôi có cái bản tuyên ngôn mục tiêu cho mình buổi sáng. And this is your main definite purpose statement. Đó là cái bản tuyên bố mục tiêu của mình buổi sáng. You have to create this. Mình phải tạo ra cái bản tuyên bố đó. Right? You have to create your Mình phải main tuyên bố definite ra purpose. cái bản tuyên bố mục tiêu của mình buổi sáng. What is that? Đó là gì ạ? Who are you? What is it? Mình là ai? And you write it as if it's already happened. Viết như là tất cả mọi thứ đã xảy ra rồi, đã có rồi. So today is August, Ngày right? hôm nay bây giờ là tháng 8 đúng không ạ? If you wake up, Nếu mà mình just thức to give dậy, you an example, cho một ví dụ ha, you could say something like, it's December 15th, giống như nói một cái điều gì đó mà mình đã đạt được vào ngày 15 tháng 12 2016. 2016. I'm lean. Tôi rất là săn chắc. I've lost 20 kilos. Tôi đã mất được 20 kg. I look amazing. Tôi trông rất là tuyệt I vời. feel even better. Tôi cảm thấy thực sự tuyệt vời. I've just achieved 4-star Team Elite Platinum. Tôi vừa đạt được cái mục tiêu đó là Team Elite Platinum 4 sao. I received the biggest check of my career. Tôi nhận được một cái tấm séc lớn nhất trong cuộc đời I của mình. bought my parents a home. Tôi mua cái nhà cho bố mẹ của tôi. I donated money to my favorite charity. Tôi đã gửi tiền từ thiện. And it's good if you say the exact amount. Và mình nói cái số tiền chính xác bao nhiêu Be cho phần từ very thiện đó. specific. Rất là chi tiết. And then there's other techniques of how to end this. Một vài cái kỹ thuật mà có thể You find chốt your như thế way này. that works for you. Mình tìm cái cách mà nó hiệu quả That's cho mình. empowering for Và you. lúc đó nó sẽ tạo ra cái If sức you mạnh cho do mình. that, Tại you're vì programming yourself. nếu mình làm This cái is điều đó, exactly my main purpose right now. mình thiết lập nó trong não của mình, đó là tất cả những cái gì mà cái tuyên bố mục tiêu của tôi. You'll find amazing energy in this. Lúc đó mình sẽ tìm ra một cái năng lượng tuyệt vời. The first time it'll be hard. Lần đầu tiên có thể rất là khó khăn, The second
second time it'll be hard. Lần thứ hai cũng sẽ rất là khó khăn. Third time it'll be hard. Lần thứ ba cũng khó. The fourth time it might be a little easier. Lần thứ tư có vẻ trông hơi dễ hơn một chút. It's like anything. Nó giống như bất kể những điều khác thôi. The more you do it, Càng làm the better you get. thì mình sẽ nhận được cái điều đó tốt hơn. Here's a book I want you to read about. Đây là cuốn sách mà tôi muốn các anh chị It's đọc. called Success Principles Nó gọi là những cái nguyên tắc thành công. by Jack Canfield. Nó của Jack Canfield. In this book, Trong cuốn sách này, this guy has a advanced Harvard degree, a master's from Harvard. ở trong cuốn sách này có một anh chàng ảnh tốt nghiệp từ trường Harvard. I believe he has a PhD. Tôi nghĩ là anh có cái but I bằng know tiến he's sĩ. got a master's from Harvard. Nhưng mà tôi chắc thì ảnh là cái người thạc sĩ ở trường Harvard. He sold over 500 million books. Ảnh đã bán hơn 500 triệu cuốn. 500 million. 500 triệu cuốn. That's massive. Thực sự đó là rất là lớn. In this book, Trong cuốn sách này, he shares with you a lifetime of experience. ảnh sẽ nói cả cái trải nghiệm, cả cuộc đời của ảnh. You'll learn techniques like this Các anh chị, chúng ta sẽ học được những cái kỹ thuật giống như vậy that you can apply to your và life. mình có thể ứng dụng cho mình. He's the one that taught me about hugging, Anh đó cũng là cái người mà dạy tôi cái cách ôm, how to hug, làm thế nào để ôm, why to hug. tại sao lại ôm. If you go to one of his seminars, Nếu mà các anh chị đi đến cái seminar đó, he has a seminar that lasts for a whole week. lúc đó từ lần cuối cùng đó là nó có nguyên một tuần như vậy. And every morning Và mỗi buổi sáng for 30 minutes. cứ mỗi 30 phút, That's kind of a long time. dài chứ hả? Totally quiet. Rất là yên tĩnh. They have some nice music playing in the background. Có một vài cái nhạc trong cái phòng như vậy. And when you come into the room, Và khi mình bước vào phòng, you spend the whole time hugging people. và lúc đó thì mình dành toàn bộ cái thời gian ôm người khác. Now I hug people naturally, Bây giờ thì tôi ôm mọi người rất là tự nhiên, but it was weird for me. nhưng mà nó thực sự nó hơi lạ đối I với tôi. didn't like it. Tôi không thích. It was uncomfortable. Nó cảm thấy là không có thoải mái, đúng không ạ? Hugging all these strangers, you know. Ôm tất cả những người lạ. The first day, Ngày đầu tiên it was kind of strange. hơi lạ. The second day, Ngày thứ hai I felt something totally different in the room. tôi cảm thấy có một điều gì đó rất là khác biệt trong The phòng. third day, Ngày thứ ba it was so powerful. thực sự nó rất là mạnh mẽ. By the last day, Và ngày cuối cùng I couldn't wait to do it. tôi không thể nào chờ để mình có thể làm cái điều đó. Now he's a scientific mind. He's a brilliant thinker. Đó là một cái tâm trí rất là khoa học. And he said, I do this Anh nói là tôi làm điều này every day mỗi ngày. because that's the energy we need to really change. Và đó chính là cái nguồn năng lượng mà chúng ta thực sự cần thay đổi. So his book, Success Principles, Cái cuốn sách mà những nguyên tắc thành công, it's a good sized book. nó là một cuốn sách rất là hay. You could read it 20 times. Anh chỉ có thể đọc 20 lần. You'll read a lot of good things like this. Đọc rất là nhiều điều tốt như vậy. And you don't have to spend thousands and thousands and thousands of dollars to go there. Không cần phải bỏ hàng ngàn đô để mà đi tới những cái khóa học như thế. But maybe we'll bring him to Vietnam. Nhưng mà có thể là tôi sẽ mang ảnh tới Việt Nam. Should we? Nên đâu mà. Yeah, we should. Chúng ta có thể làm. You guys really want that? Let's set a goal. Thiết lập mục tiêu đi ạ. Let's think about this. Cái many of you have a famous author or a thought leader that you would like to meet? Anh chàng ở đây có ai muốn một cái nhà viết sách nào nổi tiếng hay một cái người mà giảng dạy nào mà tuyệt vời có thể đề xuất không ạ? Right? All of us do. Some of us. Hopefully, if you don't think about somebody. Có anh chị nào nghĩ tới một What I người nào want đó? to do, do you guys have like a Vietnam OTG page, or do you have like kind of an app for just our team? App. Like some communication thing that you guys use? Do you guys use WhatsApp We or use Viber. So you have a team Viber thing? Mình có dùng một cái group mà sử dụng bằng Viber nói chuyện với nhau. Okay, so do you guys want to engage in something with me? Có muốn tương tác với tôi? That means let's set a goal and make it happen Thiết lập together. mục tiêu và cùng nhau cho nó xảy ra. So here's what I want you to do. Đây là chúng tôi có thể làm, tôi muốn làm. Within the next, I don't know, let's say week or so, we have to have a deadline. Có thể là mình có một tuần tới nữa hoặc là Let's say by Sunday. có thể là trước Chủ nhật ha. Monday morning. Chủ nhật, So you next have Sunday. Saturday and Sunday. No, just 2 days. Today and tomorrow. Today and tomorrow. Ngày nay và ngày mai. Every person that you know in this Viber group Mỗi người mà anh chị biết có cái Viber, trong cái nhóm Viber gets one vote có một cái vote. of who you want us to bring together. Mỗi người chỉ được một thôi nhé.
ai mình muốn mang tới đây. I can tell you right now, anybody that you want, Bất kể người nào anh chị muốn, that's alive. That's alive. They're living. cuộc đời mà nhớ là còn sống chứ không có chả chết rồi thì. It's pretty bad when my translator's looking at me like, what did you just say? Đảm bảo là cái người đó còn sống. Anybody. Bất kể người nào. We can get here. Chúng ta có thể mang họ tới đây. I promise you. Tôi hứa với các anh chị. We can do it together. Mình làm cùng với nhau. I will teach you anything is possible. Tôi có thể dạy các chị bất cứ điều gì có thể. I know this. Tôi biết cái điều này. This is what I believe in my core. Đây là cái gì mà tôi biết được về If we want it enough, nếu mình muốn nó đủ, and it's worthwhile, meaning that it has value. Và nó phải có mang lại cái giá trị. There's a deeper purpose. Nó là một cái mục tiêu, một cái mục đích rất là sâu sắc. We can make it happen. Chúng ta có thể làm điều đó xảy ra. But I'll need your help. Nhưng mà phải cần sự giúp đỡ của mọi người. So everybody gets one vote. Mỗi người chỉ có được một phiếu thôi. We'll tally them up. Và lúc đó chúng ta sẽ đánh ra. And we'll have the first 1, 2 or 3. So we'll have 3 spots. Mình sẽ chọn 3 cái, thứ nhất, thứ nhì, thứ ba, nhiều phiếu nhất. And I will begin working on bringing those people here. Và tôi sẽ bắt đầu làm việc để mà mang họ đến đây. And over time, và theo thời gian, we'll get all 3 of them to come. Và mình sẽ mang hết cả 3 người đó đến đây. Okay. Sẽ là như vậy. Let's Sẽ là như vậy. Tuyệt vời không ạ? Who do you want to come? Any ideas really fast? Jack I just want to Canfield. hear. Jack Canfield. Jack Canfield. Jack Canfield. Brian Tracy. Anthony Robbins. Anthony Robbins. Yeah! I love Anthony Robbins. That's a big one. Robin Sharma. Robin Sharma. Yeah, another big one. Those are big names. Okay, who else? Ai nữa hả? Anyone else? These are really good ones, guys. Blessinger. Who? Oh, he's teaching about the selling talk. Oh, okay. I don't know who that is. Oprah. Yes, I was thinking Oprah. Yes. I really was. I'm telling you right now, if we really chose Oprah, tôi nói với các chị nghe bây giờ, nếu mà mình thực sự chọn Oprah, we could make that happen. chúng ta có thể làm điều đó xảy ra. Chúng ta có thể. But I want you to really think about it. Nhưng mà tôi muốn các chị nghĩ Who and why? What's the purpose? ai và tại sao mình muốn họ What will tới. they do for our community? For Họ sẽ làm gì cho OTG, cộng đồng for của our mình, cho Muslim OTG, community? cho những người làm But new of skin. course, if we bring them here, Nhưng mà nếu mà chúng ta mang họ we're tới, going to share them with the whole nation. mình sẽ phải cho họ nói chuyện với toàn cả nước. So we'll want them to leave something for this country so that it can grow and be better and all people can be blessed. Mình by cũng it, muốn right? họ cho cái gì đó cho cái đất nước này để mà những người khác họ có thể phát triển trưởng thành. That's a worthwhile goal. Đó chính là cái mục tiêu mà trên toàn thế giới. But that's why we do New Skin, Đó là lý do tại sao chúng ta làm new skin, right? phải không ạ? That's really why we do this. Đó là lý do tại sao chúng ta làm điều này. It is. I'm talking to you because you know you're working on your master's degree. Tôi nói với cậu là tại vì cậu đang Young học girl, để hoàn thành mom's doing the business. hoàn thành cái khóa học của mình. She's going to start a company when she leaves. Cậu sẽ After bắt she đầu finishes school. tạo ra cái công ty khi mà mình And học xong. I'm wanting to plant seeds in her mind because she's very talented. I can Tôi tell. muốn bắt đầu gieo những cái hạt trong đầu của cô, tại vì And cô rất là I trẻ. want her to become part of New Skin too. Và tôi muốn cô trở thành một phần của new skin. You know, and see that hey, it's not just about doing New Skin. It's about what we can do together that we could never accomplish in any other way. Không phải chỉ là new skin đâu, mà tất cả những gì chúng ta có thể làm để mà giúp cho người ta có thể hoàn thành được những cái điều họ mong But the muốn. beautiful thing of doing New Skin and building a New Skin career and business is that you can also do so many other things. Tại vì cái điều tuyệt vời nhất khi làm new skin đó là có thể cho phép mình làm bất cứ những cái điều gì mình muốn.
My sponsor told me, Kenton, Cái người bảo trợ của tôi dạy cho because tôi, I have a lot of goals. nói cho tôi Kenton, A lot tôi of có quá dreams. nhiều mục tiêu, rất I wanna nhiều do ước mơ. everything. Tôi muốn làm tất cả mọi thứ. Right? And he said, if you will focus for 10 years, Mà nói là nếu mà cậu tập trung trong vòng 10 năm, just 10 years, chỉ 10 năm thôi, put your head down. bỏ cái đầu của mình tập trung vào One đó. single focus of building new skin. Một điều tập trung đó là tập trung vào xây dựng new skin. So you'll be 38 years old, Và khi đó bạn là 38 tuổi, and for the rest of your life, you can do anything you want, và trong suốt cuộc đời còn lại của cậu, cậu có thể làm bất cứ điều gì cậu muốn. and you'll have the money to pay for it. Và lúc đó cậu có tiền để làm, trả cho những cái điều đó. And he was right. Và anh đúng, But I made a mistake. mà tôi sai lầm. I only went for 7 years. Tôi mới có 7 năm tôi xong rồi. But you guys these guys are pointing at me, telling me they want me to move on. Now you have to translate that. Ok, tại vì chị Mai chỉ cái này là tại vì chúng tôi They're telling me I'm tiếp tục talking một too những cái much điều khác. about this. Tại vì tôi nói quá nhiều về cái điều này. But this is the most important thing. Nhưng mà thật sự đây là cái điều vô cùng tuyệt vời, quan trọng nhất. Goal setting. Mục tiêu. Accomplishing that together. Chúng ta hãy đạt với nhau. A lot of the people in this room. Rất nhiều người trong phòng này. How many of you feel really confident in inviting people to do new skin? Có ai thực sự cảm thấy rất là tự tin mời người khác làm new skin cùng với mình? You leaders that are telling me to look at this, look at here, right here. Do what you just did for me. You have to translate that. You leaders. Những người lãnh đạo của ở đây. Look at what she just did. Nhìn cổ này. Do you feel confident inviting people to do new skin? Bạn có cảm thấy thật là tự tin để mà mời người khác làm new skin không? You do. Chị có không? Right? That's why you want to go here. Tại vì như vậy cho nên bạn Because muốn. you're ready to move on. Tại vì bạn muốn rời đi chỗ khác. Nhưng mà cổ thì chưa có cảm thấy tự tin. Where does the confidence to invite come from? Tại vì cái sự tự tin để mời một ai đó nó đến từ đâu? Here's system 7. Đây là hệ thống số 7. Goal. Mục tiêu. Or step 2. What is it? Điều thứ hai là gì ạ? Identifying the team. Xác định ra cái danh sách của mình. Where does the energy for this and this come from? Cái năng lượng ở đâu ra để mà có thể làm cái việc là mời? Where does the energy to create a contact list and to invite come from? Cái năng lượng nó sẽ có từ đâu để mà chúng ta có thể tạo ra được cái danh sách và bắt đầu mời họ? Any ideas? Có ai có ý tưởng gì không ạ? Okay, goals. Mục tiêu. Exactly. A clear, powerful goal Một cái that mục tiêu rất là rõ ràng. you actually believe Mình phải tin is possible. là nó có thể. This is where most people screw up. Đây là tất cả những cái điều mà mọi người They write it down. những người mà họ phát triển, họ viết xuống và họ làm việc rất là chăm chỉ. I can tell you right now, where's QA? Tôi nói là QA đâu rồi? She writes stuff down. She's specific. Cô viết những cái điều đó xuống rất là chi tiết. Loves numbers. Cô yêu những con số. I know you don't want me to talk to you, but Tôi biết là bạn không muốn tôi nói về bạn. I want you to be really open with me though right now. Nhưng mà tôi muốn là mình mở lòng với tôi. When you set your specific goals, Khi mà mình đưa ra những cái mục tiêu chi tiết, sometimes do you not believe that they're possible? có phải đôi khi bạn cảm nhận là nó Will you không stand có up so thể, đúng everybody không ạ? can see? Hold on. So look at what she says. When you write them, they're specific. Khi Right? mà mình viết nó chi tiết Because rồi, that's who you are. đó là bạn You're chỉ well thích chi tiết, đúng không ạ? planned. She loves numbers. Người rất She's là yêu con specific số, about numbers. thích những con số cụ thể, mọi thứ viết ra cụ thể. Do you believe them all the time? Nhưng mà có khi nào luôn luôn tin tưởng cái điều đó hay không? She's saying no, I don't. Nó nói là tôi Give her không. a huge hand. Vỗ Please tay give her a cho huge hand. QA. Why? Tại sao ạ? Because that is what's freezing you from taking action. Tại vì đó là cái điều mà làm cho mình sợ hãi và không thể nào hành động. And that's the only reason I'm here. I could talk Đó là for cái lý do hours. duy nhất mà tôi ở I đây. have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 things they want me to talk Tôi có about. tới 18 điều mà họ muốn tôi phải nói trong buổi hôm nay. 18 things. 18 điều. Doesn't matter. Nhưng mà không có thành vấn đề. I'm only going to talk about this. Tôi sẽ nói về một điều, đó là làm thế nào để mình tin tưởng. Why? Tại sao? Because this is where I'm the best in the world. Tại vì cái đây là tôi giỏi nhất trên thế giới này. Because this is what I do as well as anybody else. Tôi giỏi hơn rất nhiều người về cái điều này. Why? Tại sao? Because I've had a hard time learning how to do it. Tại vì tôi đã có một cái thời gian quá khó khăn học để mà làm cái điều này. Because I'm not
like Nathan Ricks. Tại vì tôi không có giống như Nathan. I have this battle every day. Tôi có những cái thái độ tệ từ mỗi ngày. I struggle with belief every day. Tôi cảm thấy căng thẳng về cái điều đó mỗi ngày. I struggle with faith every day. Tôi căng thẳng với những cái điều mà tôi tin tưởng mỗi ngày. Not sometimes. Không phải là thỉnh thoảng. Every day. Mỗi ngày. And I know that you do too most of the time. Và tôi biết là một số anh chị cũng vậy. Hầu hết thời gian. So what I taught you for the first hour. Tại vì tôi dạy trong 1 tiếng đầu tiên như vậy. Is going to help you with this. Tại vì tôi muốn dạy các anh chị phải thực sự tin tưởng. Right? Once you have a clear goal. Tại vì khi mình có những cái mục tiêu rõ ràng. And it's believable. Và mình phải cảm thấy tự tin về cái điều đó. Now you can exercise faith. Thì lúc đó mình mới có thể thực tập được. Mình mới có thể làm được chuyện gì đó, mới có thể hành động, mới có thể thay đổi. Now you can make a contact. Bây giờ thì lúc đó mình mới có đủ tự tin để mình viết cái danh sách xuống và mời mọi người với một cái sự tự tin. Because if you don't believe it's possible, tại vì nếu mình không tin nó có thể, why would you invite them? Thì làm sao mời họ để làm gì? Let's be honest. Phải chân thành đúng không ạ? If you're unsure, tại vì nếu mình không chắc chắn, you're not sure it's going to work. Mình cảm thấy nó không chắc chắn là nó có You're not gì, going to invite anybody. Thì lúc đó mình sẽ không bao giờ mời ai cả. 90% of the time. 90% thời gian. This is where people need to work. Mọi người cần phải bỏ thời gian rất nhiều vào đây. This is where you need to focus. Đây là những gì mình cần phải tập trung. This is what you have to overcome. Đây là những gì mình phải vượt qua. And I can teach you how to contact. Tôi có thể dạy các anh chị làm thế nào để mà you can do it gặp on gỡ the những người street, khác. you can do it on Facebook, you can do it on Viber, you can do it online. Có thể làm cái điều đó ngoài đường, ở trên Facebook, Viber hay ở đâu cũng được. There are 90 million people in this Ở đây country. mình có hơn 90 triệu dân ở đất nước này. There's another some 10 million Vietnamese living all over the world. Và hơn 10 triệu dân sống khắp nơi trên toàn thế giới. All you need to do to become a blue diamond is have 12 of them. Những gì mình cần phải làm chỉ có 12 người để trở thành blue diamond thôi. Okay, this is not only possible, it's actually pretty simple. Tại vì cái đó không phải là có thể nữa mà nó thực sự là nó đơn giản. So why doesn't everybody do it? Nhưng mà tại sao không ai cũng có thể làm được việc đó? Because they don't believe. Tại vì mình không tin. That's why. Đó là lý do tại sao. They have a goal. Mình có mục tiêu. I'm going to go team elite. Tôi sẽ trở thành team elite. Every time they say it. Mỗi khi là mọi người đều nói như thế. I really don't believe it's possible. Nhưng mà mình nghĩ tôi tin, tôi không nghĩ là nó có thể. Right? Phải không ạ? Why? Tại sao ạ? Because I failed before. Tại vì tôi đã bị thất bại lúc trước đó. I called somebody, they said no. Tôi gọi ai đó và họ nói không. I invited somebody and they were mean. Tôi mời họ và họ rất là ích kỷ. I don't want to go through that anymore. Tôi không muốn làm cái điều đó lại nữa. I don't want to feel that pain. Tôi không cảm thấy sợ, tôi không muốn cái sự đau đớn đó nữa. Okay, so what do? How do you increase your belief? Làm gì? Làm thế nào để mà tăng cái sự tự tin của mình? Get around people with massive belief. Hãy xung quanh những người mà họ có một cái sự tự tin. Đọc những cuốn sách để tăng thêm cái sự tự tin. Listen to success stories. Đọc những cái câu chuyện mà That's why we thành have the công. core habits. Đó là lý do tại sao chúng ta có những cái That's thói why quen I nòng keep cốt. talking about Tao and not buying and Đó là lý do tại sao mà tôi nói về tất cả những người ở everybody đây. else I could talk about. Tweet. Ở đây chúng tôi nói về những cái người lãnh đạo ngồi ở đây. Because they successfully went from here. Tại vì họ thành công đi từ to đây. believing it was possible. Để tin những cái điều đó là có And thể. then following the steps of System 7 successfully. Và sau đó họ mới bắt đầu theo những cái bước tiếp theo của hệ thống một cách thành công. We have a workshop every month. Mình có mỗi tháng đều có những cái buổi workshop để thực hành. To teach you how to do it. Dạy cho mình cái cách làm như thế nào. It's like learning how to drive. Giống như là dạy mình làm thế nào để mình lái xe vậy. You can know how to drive the car. Mình có thể biết cách I mà can lái give xe. you the keys. Tôi có thể đưa cho chị cái chìa khóa. You can turn it on. Lúc đó mình có thể vặn máy But if lên. there's no gasoline in the engine, Nhưng mà it's lúc not đó going nếu mà anywhere. không có cái động cơ, không có xăng ở trong đó thì không đi đâu được The hết. gasoline of our business is this. Ga, xăng ở trong đó chính là cái sự tự tin, cái And niềm you've tin. got to have a lot of it. Mình phải có rất nhiều cái niềm tin ở trong đó. A lot. Phải có rất nhiều. Because most people in this world have lost hope. Tại vì rất nhiều người trên thế giới này họ đánh mất cái sự hy vọng. Which is very closely related to belief. Nó cũng gần như đó là nó như là cái niềm tin. They're hopeless. Họ là người thất They're vọng. beliefless. Họ không có niềm tin. And the reason they will follow you Và cái lý do mà họ theo mình is because you will be different. là tại vì mình khác biệt. You will be full of belief. Mình sẽ tự tin hoàn Full toàn. of faith. Mình phải có niềm tin. Full of hope. Đầy đủ những cái niềm hy Full vọng. of confidence. Mình thật sự là rất Full là of tự tin. certainty.
Mình có sự chắc You'll chắn know của mình. exactly where you're Mình going. biết chắc chắn là mình sẽ I đi know về đâu. exactly where I'm Tôi going. biết chắc chắn cái gì tôi I đang làm. want you to come with me. Tôi biết chắc chắn mình làm và tôi muốn anh chị đi cùng với tôi. Sometimes it's enough to know where you don't want to go. Tại vì đôi khi chúng ta cũng biết chắc là đủ để là cái nơi mình không muốn tới. Sometimes it's just enough to know that you don't want to live the way you're living already. Đôi khi chúng ta biết chắc chắn là mình không muốn sống cái cuộc sống mà mình đang sống. That's enough gasoline sometimes. Và đôi khi thì chúng ta có đầy đủ những cái xăng, cái năng lượng như vậy. Right? Đúng không ạ? Okay. Now, because I do need to move on very fast, how much time do I have? I don't have a lot of time. I have 15 minutes. Tôi còn 15 phút. Was this valuable though? Nó có giá trị không ạ? Good. I'm glad for you because I'm looking at you because you have very deep questions. Tôi nhìn ra là tại vì anh có những câu hỏi rất là sâu. Because if it was valuable for you, because I know you're kind of farther ahead than most people that I meet, then it was still good, okay? Okay. Subconscious mind contact list, invitation. So this is answering the fear of inviting. Đây Right? chính là cái điều mà để sẽ giúp cho nó vượt qua được cái nỗi sợ hãi của việc lời mời. Anybody that's afraid of inviting really, and when you're coaching as leaders, this is really where most of the problems occur. Nếu mà ai đó gặp phải cái sự trở ngại cái lời mời thì đây chính là cái điều mà mình phải tập trung dạy họ. And I actually have to ask something of Tao really fast. Ví dụ tôi muốn hỏi Thảo. I'm concerned because there's so many new people here that if I do my four square, actually it's great, I'll do it. Actually it's going to be really good. Good. Okay. Tại vì Kenton có hỏi là ở đây có một số anh chị mới thì anh muốn dạy cái cách trình bày. We're shifting gears major fast, Tại vì okay? mình phải đi nhanh đúng không ạ? And I won't have time to really go into this, but I'm going to show you how I... Mình không có nhiều thời gian nhưng mà tôi sẽ dạy cho các anh chị cái cách mà trình bày theo 4 góc là như thế nào. Because I have ADHD, Tôi có cái chứng có hội chứng gọi là bệnh rối loạn tập trung. when I started doing the business and I would go meet with somebody, I had to remind myself of what I needed to say. Cho nên là khi tôi gặp ai đó tôi phải có nhắc với mình là cái gì tôi sẽ nói. So I created this single page. Tôi tạo ra một cái trang đơn giản như thế này. It was easy for me. I carry a notepad, Tại vì lúc đó dễ cho tôi cầm theo cái notepad, blank pieces of paper. cầm một tờ giấy trắng I just flip it open và lúc đó tôi mở ra and I keep it in front of me. và tôi giữ trước mặt của mình. It was only for me. Và đó là cái điều mà duy nhất mà tôi có. And I had 4 squares. Tôi có 4 cái góc. The first square is what I call my movie trailer. Cái đây tôi gọi là cái phần trailer cho cái bộ phim của tôi. Now, when you meet people, it's very important that you build some kind of rapport with them. Tại vì khi mình gặp ai đó mình phải xây dựng cái mối quan hệ với họ. So make sure you thank them Và phải chắc chắn là mình phải cảm ơn họ for trusting you with đã tin their tưởng time. mình, dành thời gian cho mình. Tell them how much time you're going to spend with them. Nói là cái thời gian bao lâu mình sẽ ngồi với họ. And then let them know if they have questions, Và nói cho họ biết nếu họ có câu hỏi gì. that you're open to that, but then they're going to spend a little more time, but that's their choice. Và họ có thể ngồi thêm một chút xíu nữa nhưng mà đó là sự lựa chọn của họ. So here's what it looks like. Đây nó giống như thế này. Really grateful that we could meet. Thank you so much for your time. We've only got 20 minutes. I promised you it would be a short meeting. Cảm ơn chị, rất là vui là vì cảm ơn chị có mặt ở đây nhưng mà tôi hứa là sẽ mất khoảng 20 phút. So I will finish in exactly 20 minutes. Tôi sẽ hoàn thành trong vòng đúng 20 phút. And if you have some questions, Nếu mà chị có thêm câu hỏi, which, now this is very important, which I'm sure you will. mà tôi chắc là chị sẽ có. Why do you say that? Tại sao nói vậy? Because questions are interest. Questions represent interest. Tại You want vì- people to be interested? Yes. Tại vì người ta có câu hỏi thì người ta có sự quan tâm. So if you have questions, Tại vì I'm nếu mà sure chị you có will quan- have questions Mà- because intelligent people do have questions. Và nếu mà chị có quan tâm và tôi chắc là chị sẽ có một vài câu hỏi và tôi biết những người thông minh sẽ có những câu hỏi. I'm willing to spend a few extra minutes with you Tôi sẽ dành thêm một ít phút nữa to answer those at the end of what I'm going to share. để trả lời cái câu hỏi của chị. Now, it's critical that you never answer all the questions. Cái điều quan trọng là chúng ta không được trả lời tất cả những câu hỏi. Why? Tại sao? Because if questions are interest, Tại vì nếu mà cái câu hỏi họ quan tâm, don't you want them to remain interested? mình có muốn họ tiếp tục quan tâm như vậy không ạ? Of course. Đúng vậy. So that's why it's important that they have lots of questions. Đó là cái lý do mà họ có rất là nhiều câu hỏi. All of you have lots of Tất cả chúng ta đều có rất nhiều câu hỏi. I've been doing network marketing for nearly 20 years. Tôi làm công việc network marketing gần như 20 năm.
I create new questions every day. Tôi tạo ra nhiều câu hỏi mới mỗi ngày. Do you guys like movies? Các anh chị thích xem phim không? Yeah, I love movies. Tôi Okay. thích phim. Do you like movie trailers? Các anh thích cái phần trailer cho cái bộ phim You không know ạ? the 2-minute things. You're like, oh wow. Khoảng 2 phút và nói ra tất cả những cái điều mà hấp dẫn nhất. I love trailers so much I could just only watch trailers. Tôi thích trailer đến mức độ mà tôi chỉ xem cái đoạn phim trailer đó thôi. Because I have to move fast. I'll tell you why do we like movie trailers so much? Đó là tại sao mình lại thích trailer. It's because they give you the best fighting scenes, the best kissing scenes, the best all Tại vì nó scenes. cho mình những cái cảnh mà đánh nhau mà hấp dẫn nhất, cảnh hôn nhau mà hấp dẫn nhất. But they don't tell you the end. Nhưng mà họ không cho mình thấy cái kết cục nó như thế nào. So you're all so excited. I love this movie. Và lúc đó mình cảm thấy là mình rất là hấp dẫn. Ôi, nhưng mà chuyện gì sẽ xảy ra? That question, Cái câu hỏi đó, that uncertainty of những what cái điều mà happens không chắc chắn, is what drives you to pay for the ticket. sẽ lúc đó mà bắt mình phải trả tiền để mình tới mình xem cái bộ phim đó, để xem 2 tiếng đồng hồ. So because I love to think deeply, I Tại was vì- thinking, how can I do a short presentation that will lead people to be so interested to come to a longer presentation with more questions? Đó là câu hỏi mà tôi muốn tạo ra một cái gì rất là ngắn nhưng mà đủ sức hấp dẫn để họ có thể tới cái buổi tiếp theo. And usually I have more time and I can teach you the principle of the movie trailer, but it doesn't matter. If I ask her what her favorite movie is, and you what your favorite movie is, and it's the same movie. Dạ, nếu có thời gian tôi dạy thêm là cái cách trailer nó như thế nào, nhưng mà nếu mà tôi hỏi là cái bộ phim chị thích là gì? And I ask them, why is it your favorite? I'll get 2 different answers. Và tôi hỏi là cũng cùng bộ phim như vậy nhưng mà tại sao bạn thích thì 2 câu hỏi nó đều khác, câu trả lời khác nhau. And it may change from week to week. Và có thể tuần này hỏi như thế nhưng mà tuần sau thì lại trả lời nó lại khác đi. This is exactly the same way with New Skin. Đây cũng là cái cách mà tương tự như là New Skin. Today you may be excited Ngày about hôm the nay Galvanic mình rất là yêu thích Galvanic Spa. That's your movie trailer. Và đó là cái phần Next trailer bộ week phim you của may mình. be excited about Tao Lei Nhưng mà tuần tới thì cảm thấy rất là chị Thảo Lê rất là and her story. rất là thú vị và những câu chuyện của chị ấy. Right now, my excitement is about Ngọc Bai. Bây giờ cái sự hào hứng của tôi là Ngọc Anh. It's true. Ever Đó là since thật. I got here, I'm like, holy cow. Tại vì mỗi lần mà tôi tới thì tôi nhìn thấy ảnh. This guy's changed so much. Anh chàng này anh thay đổi quá nhiều. Even last night, I had dinner with them. They're my friends, and I told them a hard thing in my life. Và tối hôm qua thì tôi ngồi ăn tối và tôi nói một cái điều rất là khó trong cuộc đời của mình với họ. And Tao looks at me and says, well, I know somebody that used to be fat and mean too. Và Thảo nhìn nói với tôi là ngày xưa tôi cũng có cái người mà cũng mập và ích kỷ giống như vậy. And now look at him. Và nhìn anh này. We went to dinner with one of his friends. Tôi ngồi với một người bạn của ảnh. And at the end, I looked at him and I said, we love you. You're a good guy. You need to lose weight. You got to do TR90 because he looks like he's half in the grave. Và cuối cùng thì tôi ngồi và tôi nhìn ảnh, tôi nói là thật sự anh rất là tuyệt vời nhưng mà tôi muốn anh hãy dùng TR90. So right now, Bây giờ, when I leave here, khi mà tôi rời ở đây, I'm going to present to thousands of other people. tôi sẽ có thể chia sẻ với hàng ngàn người. And I'm going to be telling my movie trailer Và about tôi sẽ Ngọc nói Bai. cái câu chuyện mà trailer cái bộ phim của tôi về Ngọc Anh. I've used Kim Thun many times. Tôi dùng chị Kim Phương rất là I nhiều use lần. Thủy Tôi dùng Thủy rất là nhiều All lần. of you, most Tất of cả these các anh chị leaders ngồi at đây. some point, Một điểm nào đó, I used you in my movie trailer. tôi dùng các anh chị như là cái phần đoạn phim trailer của tôi. Because that movie trailer gave me energy and belief and passion. Tại vì cái phần trailer của bộ phim nó cho tôi năng lượng và So tôi có thể di it's chuyển for rất là you nhanh. to figure it out. Và đây là cho các bạn, mỗi người sẽ tìm cái trailer cho bộ phim của mình. But for the 7 years I built my business, Và trong vòng 7 năm mà tôi xây dựng công việc kinh doanh, here was my movie trailer. đây là cái phần trailer cho bộ phim của tôi. We've only got 20 minutes. Chúng tôi chỉ có 20 Finish phút. right away. Tôi sẽ hoàn thành trong vòng If you 20 have phút. some extra questions at the end, Nếu mà anh có I'm cái câu happy to hỏi, answer a few of them. tôi sẽ trả lời một vài câu hỏi đó. This may or may not be for you. Có thể đây dành cho anh chị hoặc là không. But Nhưng if you see what I say, nếu mà anh thấy những gì tôi thấy, and if you're working with your upline, và nếu mà anh làm với những người bạn, you see what we see, nhìn những gì mà chúng tôi cũng this đã would thấy, be the most important 20 minutes of your life. thì đây sẽ là cái phần quan trọng, cái phần 20 phút quan trọng nhất trong cuộc đời của anh chị. I know you're going to have a lot of questions. Tôi biết là chị sẽ có rất nhiều câu hỏi. Here's why I'm excited. Đây là cái điều mà tại sao tôi quan tâm nè. 5,000 supplement companies in the world. Có 5.000 công ty làm về supplement trên toàn thế giới. 68 billion US dollars a year in supplements. Doanh số là 68 tỷ đô la mỗi năm chỉ là về thực phẩm bổ sung. And no one knows if they really work or not. Và không ai có thể biết được là thực sự nó có hiệu quả hay không. Until now.
cho đến bây giờ only one company in the planet can measure and prove. chỉ có một công ty duy nhất trên thế giới có thể đo lường và chứng minh được. That was my movie trailer. Đó là cái phần trailer cho bộ phim của tôi. This was powerful for Tôi me. tin tưởng cái điều đó rất là mạnh mẽ. Why? Tại sao? Because I didn't need to create a new market. Tại vì tôi cần phải tạo ra một cái thị trường mới. All I had to do is ask you, do you believe in health? Yes. Tôi chỉ cần hỏi là chị có tin vào sức khỏe Do you không? take supplements? Có sử Yes. dụng sản phẩm bổ How do sung you không? know they work? Có biết là nó có hiệu quả không? No. I don't. Tôi Would cũng you không. like to know? Có muốn biết không? You have to see this. Chị phải nhìn cái này. We measure her. Chúng tôi có thể đo lường cho chị. Her score is low. Và cái điểm của chị thấp. Her supplements don't work. Có nghĩa là cái thực phẩm bổ sung không thực sự có hiệu quả. Needs to change. Những cái gì đó mình cần phải thay đổi. Now I have this powerful conversation. Bây giờ tôi có được một cái câu nói chuyện, cái cuộc chuyện trò rất là mạnh mẽ. I say this is going to be massive. Tôi nói đây sẽ rất là mạnh. That's my movie trailer. Đây là cái phần trailer của Now why tôi. will this business work? Tại sao cái này nó hiệu quả? Square 2 is the 5 points. Đó là 5 điểm. Now I know that I have 5 different points than I use than you guys do in the OTG. Tôi có 5 điểm nó hơi khác chút xíu với lại OTG đang sử dụng. They're basically the same though. Có thể là gần giống nhau. What you do is you work with what you feel comfortable with and what you believe in and what's powerful for you. Là mình có thể chọn lựa cái 5 điểm mà mình cảm thấy tiện lợi đối với mình. I hit the trends. Đầu tiên tôi nói về xu hướng. Exclusivity. Đó là về sự độc quyền. Consumable nature of Đó là products. sự tái tiêu dùng. Powerful partnerships. Đó là sự cộng sự mạnh mẽ. And the compensation. Và cuối cùng đó là chính sách trả thưởng. This is what gets you plus time and money together. Các chính sách trả thưởng đòn bẩy sẽ giúp cho chúng ta có thời gian và tiền bạc. Then I quickly moved because my strategy was to find business owners, business-minded people. Và sau đó thì tôi dịch chuyển rất là nhanh vào phần thứ 3, tại vì tôi muốn xây dựng cái tư duy làm chủ cho mọi người. And when I'm finishing here with compensation, my whole goal is to help them understand that the only way to be free is by owning their own business. Tại vì khi mà tôi kết thúc ở cái phần nói về chính sách trả thưởng thì tôi dạy cho họ cái cách là chỉ có một cách duy nhất có thể trở nên tự do, đó là có sở hữu công việc kinh doanh của chính mình. And if you've talked to a business owner, Tại vì nếu mà mình nói với một người nhà kinh doanh, they're not free họ sẽ không có thời gian. because they own the business. Tại vì họ sở hữu công việc kinh doanh của họ. They think they own the business, Họ but the nghĩ là- business really owns them. Họ nghĩ là họ sở hữu công việc kinh doanh đó, nhưng mà thật sự công việc kinh doanh sở hữu họ. If you're talking to an employee, Tại vì nếu mình nói tới một người nhân viên, they already know someone else họ owns biết là them. cái người khác đang sở hữu cái thời gian của họ. So you work through these points so they realize that it's this leveraged vehicle that they have to be free. Khi mà nói xong 5 điểm này thì đây chính là cái điểm thứ 5 nói về cái đòn bẩy mà giúp cho họ có được sự tự do. And then I compared it with another business Và khi model. mà đây tôi so sánh trong công việc kinh doanh khác. In my day, I talked about Subways. Ở đây tôi nói về Subway chẳng hạn. Subway, I see one here. Ở đây tôi thấy có một thôi. It's the number 1 franchise in the world that Đó has là cái nhượng quyền thương hiệu lớn, một trong những And I nhượng quyền would thương hiệu lớn talk trên about thế the giới. investment. Và tôi nói về cái sự đầu tư. How much does it cost? Mất bao nhiêu để đầu tư? $250,000. $250,000. You have to find a location. Phải tìm một cái You have địa điểm. to hire employees. Thuê nhân viên. You have to build out the location. Phải xây dựng. You have to train the employees. Phải đào tạo You nhân have viên. to buy the sandwich meat. Phải mua sandwich. Get the legal approvals. Phải có cái sự Sign contracts. phải có về luật pháp, phải có hợp I'm đồng. going down. This is Nói what chung it là takes rất là to nhiều start a thứ, business. tất cả mọi thứ. Now, Bây giờ the average customer spends $6.74. mỗi người khách hàng sẽ chi tiêu khoảng 6.74 cent. You have to have 22,000 transactions Sẽ có khoảng 22 cái phần transaction giao every dịch single year. mỗi năm. And that will earn you after 3 to 5 years, you'll get your investment back. Và lúc đó nó mất khoảng 3 cho tới 5 năm để lấy lại cái tiền đầu tư của mình. The average Subway franchise makes between $2,000 and $3,000 a month. Trung bình một cái thương hiệu như vậy, một cái nhượng quyền như vậy sẽ kiếm được khoảng 2 đến 3.000 đô mỗi tháng. So you need 22,000 customers Mình cần 22.000 that spend $6.74. khách hàng, mỗi khách hàng trung bình là khoảng 6.74 cent. Now everyone's asking this question. Mỗi người đều hỏi câu này. Where can I invest less time and get more return? That's Làm always sao the để mà tôi có question. thể đầu tư ít hơn mà kiếm được nhiều tiền hơn? Watch our new skin business. Xem công việc kinh doanh của mình đây, của Nuskin. NS. What's the cost to begin? Cái chi phí để bắt đầu là bao nhiêu? If you begin with an LOI package like I did, it's around $1,000, $1,200 US Tại dollars. vì nếu mà anh bắt đầu giống như tôi khoảng 1.200 đô la Mỹ.
It's actually free to join. Cái đó là hoặc là mình có thể hoàn toàn có thể tham gia một cách You just need miễn to buy phí. some products to try. Có thể mua một số sản phẩm để bắt If đầu you buy them, thử. you don't use them, and you don't open them, you can send them back here for a restock. Tại vì nếu mà các anh chị mua xong mà không sử dụng để nguyên như vậy, có thể trả lại cho I công ty compare nếu không dùng. here. I don't have to hire anyone. Thứ nhất là tôi không phải thuê ai I cả, don't have to find a location. không phải tìm địa I điểm, don't have to, không đào tạo nhân do viên, the training, legal work, the training, không all làm of tất this cả những stuff. gì liên I quan don't tới have luật to buy the sư, sandwich meat. không I mua don't have to get sandwich, approvals. không phải xin phép của ai hết, Okay, so none of this stuff is mine. không cần làm cái gì hết. Because of my powerful partnerships. Tại vì tôi có được cái người cộng sự tuyệt vời, không có Watch rủi this. ro ở đây. This is really powerful for an entrepreneur. Nhưng mà đây là rất là mạnh mẽ cho một nhà kinh doanh. My average customer, Mỗi khách hàng của chúng tôi, $187 a month. họ sẽ sử dụng khoảng 187 đô mỗi tháng. Ở đây chỉ có 6.74 cent thôi. To build an executive business here, Để mà trở thành một nhà quản trị viên, you have 6 months, mình có 6 tháng, 1,000, khoảng 1.000 điểm, 1.000 điểm, 1.000 trong vòng 6 In tháng. the end, you need to maintain 3,000 in Và volume. cuối cùng là họ cần 3.000 điểm để duy trì. At the average customer volume, Mỗi khách hàng 187 that's đô, 20 to 25 families. khoảng 20 cho đến 25 gia đình. Okay. Now maybe in Vietnam it's more. Có thể ở Việt Nam nhiều hơn, Maybe they spend less. họ có thể là chi tiêu ít hơn. I don't think so. Tôi không nghĩ như vậy. Let me tell you something. Nhưng mà tôi nói một vài điều. There is 1% of this population that's so rich they don't even know what money means. Thật ra ở đây nếu mà chỉ cần 1% dân số để họ giàu đến mức độ họ không biết tiền có ý nghĩa như thế nào. And just off of that 1%, everybody in New Skin could build a massive Tại vì chỉ executive cần business. 1% như vậy thôi thì tất cả những người làm kinh doanh New Skin đều có thể xây dựng công việc kinh doanh của mình rất lớn. 674, 187. Ở đây 6 đô 74 so với là 187. 20 to 25 Phải cần customers. 22 cái giao dịch, 22.000 khách hàng. Ở đây chỉ cần 20-25 gia đình To build this business, để xây dựng công việc kinh doanh này, just to open the door, để mở cửa thôi. 6 to 12 months Từ 6 cho đến 12 tháng before you can start selling sandwiches. trước khi mình có thể bắt đầu bán một cái sandwich. We can start today. Công việc kinh doanh này có thể bắt đầu ngay lập tức. Now, here's what I want you to look at. Hãy xem đây. 90 million people. Ở đây hơn 90 triệu dân New ở Việt Nam. Skin's almost brand new. Nobody's heard about it really. New Skin hầu như là rất là mới ở đây, không phải ai cũng biết tới. We're the only company in the world that can measure antioxidants and prove. Mình là cái công ty duy nhất có thể đo lường được cái lượng chất chống oxy We're hóa. the biggest trends. Mình ở trên xu hướng rất lớn. Exclusivity. Độc quyền. Our products are highly consumable. Sản phẩm tái tiêu dùng. Powerful Mình có những cái người cộng sự partnerships. And mạnh we've got a mẽ. leverage vehicle that can help you Và have mình time có and một cái financial phương tiện freedom. đòn bẩy để giúp cho mình có thể được sự tự do. Here's the critical piece. Đây là cái điều thực sự quan trọng. This business is brilliant because Đây là cái công việc kinh doanh rất là thông minh. Vì sao? on a scale of 1 to 10, Từ 1 tới 10, 10 being the most influential, 10 đây là cái sự tầm ảnh hưởng lớn nhất. 1 being the least. Cái đây là có thể là ít nhất. I want you to think about the people that you know. Hãy nghĩ về cái người mà các anh chị biết. Who do you know Ai mình biết that anywhere they go they're influencing? mà có cái những nơi mà họ tới có tầm ảnh hưởng. Now if you've been to school before, Nếu mình đến trường học lúc trước, during lunch hour, trong quá trình mình đi học, buổi Or trưa at ăn trưa, work. lúc đang làm việc, or at any social gathering, hoặc là bất cứ một cái cộng đồng nào there xã are hội, always little groups, right? họ đều có những cái cụm nho nhỏ như vậy. And in those groups there's always 1 or 2 people that are influencing the whole group. Và Wouldn't trong you một agree? cái nhóm nhỏ như vậy chỉ có 1 hoặc 2 người có tầm ảnh hưởng lớn cho toàn bộ cái nhóm đó. That's how the world works. Đây chính là thế giới làm việc. I'm going to play a game with you. This is Mình what chơi I một cái usually trò do chơi with ha. them. I'm doing it very Tôi fast. làm rất là nhanh. What's your favorite sport? Đây là cái thể thao thích nhất của chị là gì? Tennis. Tennis chẳng hạn. Okay, how well do you play tennis? Chơi tốt không? 1 being the worst, 10 being the Nếu best. là 1 là tệ nhất, còn 10 là tốt I'm thì a như thế nào? 5, they say. Tôi là 5. And I say, okay, that's pretty good. Rất tuyệt vời ha. Here's the question. Câu hỏi nè. This is powerful. Đây rất là mạnh mẽ. Do you know anyone better than you? Chị có biết ai chơi tốt hơn không? And they go, oh yeah. Người ta có chứ. Yes. And now this is really critical. Đây rất là quan trọng. What's their name? Tên của họ là gì? And you have to let them tell you. Mình phải để cho họ nói mình. What's their? This is very important. Rất là quan trọng. What's their name? Tên của họ là gì? Oh, it's Thuy. Thủy. How well does Thuy play tennis? Thủy chơi như thế nào? Oh, she's a 7.
Cô chơi ở mức khoảng 7 She's đó. amazing. Ồ, tuyệt vời. Really? Theo Okay, great. When we meet Tweet. khi nào mình có thể gặp được cổ? Tweet, I hear you play tennis at a 7. Tôi nghe chị chơi vậy thì từ 7 tới 10. She says, no, I'm a 6. Tôi nói là Thủy nói là tôi chỉ có 6 Everyone thôi. always thinks they're worse than they really are. Mọi người đều nghĩ là mình tệ hơn một chút so với những gì họ đang có. Tweet, Thủy, do you know anyone that's better than chị you? có biết ai mà chơi mà tốt hơn mình không? Chị không? Tweet says, Thủy nói là yes, I yes, do. tôi có. Who is it? Ai vậy? It's my coach. Đó là cái người huấn luyện How của well tôi. does she play tennis? Cô đó chơi như thế nào? She was the national champion. Cô đó là vô địch quốc She's gia. a 10. Cô đó là 10. If we talk to her coach, Và lúc đó tôi nói tới cái người huấn luyện viên, how coach. well do you play tennis? Chị chơi như thế nào? I'm a 9. Tôi 9. Do you know anyone better than you? Có ai chơi tốt hơn chị không? Very soon, Có, rất nhanh. within days Trong một ngày, or hours, 1 tiếng, you'll meet the best tennis players in the whole mình sẽ world. gặp được 10 người chơi tốt nhất trên toàn. And this is the magic. Đây chính là sự kỳ diệu. The problem is, Vấn đề ở chỗ most people do it the other way, mọi người làm một cách khác, especially in our business. đặc biệt là trong công việc kinh doanh của mình. They go, I'm a 7 in business, Tôi là điểm thứ 7 nhé, but I have a brother-in-law. nhưng mà tôi có người anh trai của tôi. He's a loser. Anh đó là người thất He bại. doesn't have a Anh job. không có công He việc, doesn't take care of my sister. không thể nào chăm sóc được chị của tôi. He's a 2. Anh ra khoảng 2 điểm thôi. I'm going to get him into new skin. Tôi sẽ đưa anh đó vào He làm needs new to skin. do this. Anh có thể làm cái I'm việc going to này. loan him the money. Tôi cho anh tới I'm mượn going to pay tiền. for him to go to the Tôi sẽ trả meetings. cho anh để đi. And I'm going to change his life. Và tôi sẽ thay đổi cuộc đời của anh I'm going ấy. to treat him like his boss. Và And tôi tell him what to do. sẽ dạy anh như là tôi là chủ. Tôi sẽ bảo cho anh làm gì. Why do people do that? Tại sao người ta lại làm vậy? Because they're afraid. Tại vì họ sợ. They're afraid to talk to somebody better than them. Họ sợ nói với một người nào tốt hơn họ. But let me share with you a dream, Để okay? tôi chia sẻ với các anh chị cái ước mơ. I want to talk to your 10 best people. Tôi muốn nói cái 10 cái người mà tuyệt vời nhất của các All bạn. of you in this room. Tất cả những bạn ngồi trong phòng này. If I told each one of you, Nếu mà tôi nói với mỗi trong số các bạn, if you have a clear goal and a dream and a vision, nếu mà bạn có thực sự những cái mục tiêu rất là rõ ràng, and tầm you nhìn rõ share ràng it with me, và chia sẻ với tôi, and I can look in your và tôi eyes, nhìn vào mắt của chị and I can see that you believe it's và tôi possible, nhìn bạn và tôi thấy bạn tin tưởng điều đó có thể, I will work for you. tôi sẽ làm với bạn, And chỉ here's cho what bạn I'll thôi. do. I will meet with your best 25 people, Tôi sẽ gặp với 25 người tốt nhất của bạn, one on one. một đối một. We'll spend 20-30 minutes with them. Mình có thể sử dụng khoảng 20-30 phút đối với họ, ngồi với họ. Who do you know that we can talk to right Ai now? bạn biết mà tôi có thể nói chuyện được? Now, Bây 90 giờ, million. 90 triệu. I'm going to move this up so everybody can see it. Tôi chuyển lên tại vì các chị có thể nhìn thấy rõ hơn. By the way, how many of you, if I was going to give you one day with me and I would talk to your best people, how many of you would take advantage of that? Nếu mà tôi nói với các anh chị là tôi có một ngày để dành cho các anh chị thì ai trong số này sẽ tận dụng cái ngày đó ạ? Okay, good. I guess I better move here. Tôi nghĩ là tôi nên chuyển về đây. Right? Because I would. Tại vì tôi sẽ I would meet all your people. tôi sẽ And you know what? If they didn't do new skin, nếu họ không làm new skin, they would leave better. họ sẽ sống tốt hơn. They would say, thank you for introducing us. Họ nói là cảm ơn vì đã chia sẻ với tôi. And that's the secret of building this business. Đó là cái bí mật để làm công việc kinh doanh này. You can do that too. Mình cũng có thể làm được việc đó. If your purpose is to leave people better, Tại vì nếu cái mục đích của mình là cho người ta cái cuộc sống tốt hơn, they'll feel that. họ cảm nhận được cái điều It đó. won't be about new skin. Họ không phải chỉ là về new skin. Many of them will join you. Rất nhiều trong số họ sẽ tham Some gia of cùng với them bạn. will wait. Một số người sẽ đợi. Most of your friends and contacts are going, we're going to see if he's going to quit. Đa phần là mình sẽ nói là bạn bè của mình sẽ nói là chờ để xem khi nào mình bỏ cuộc. Now that Tao and Nopine and Kim Fung and QA and QM and Viet and Thuy and Ha and everybody else that's a leader in this room has been around for 2 or 3 years, now the best people will be coming in. Tại vì hãy nhìn những người lãnh đạo trong phòng này, khi mà họ đã làm công việc kinh doanh này 2 đến 3 năm thì là cái thời điểm tốt nhất cho những người tuyệt vời nhất họ bước vào. This is my last thing. This is how I teach the compensation. Đây là cái điều cuối cùng khi tôi dạy về chính sách trả thưởng. Brand new person. Cái người mới nhất.
Right? They know exactly how to become an executive. Họ Right? biết chính xác làm thế nào họ trở thành quản trị viên. I showed them comparing opening up a Subway versus starting an executive. Khi mà tôi cho họ thấy được cái việc mở một cái cửa hàng Subway với lại cái New Skin như thế nào. Subway is an awesome business. Subway là một công việc kinh doanh tuyệt vời. There's 39,000 of them in the world. Họ có 39.000 cái franchise trên toàn thế giới. I don't want one. Nhưng mà tôi không muốn. I don't want leases and overhead. Tôi không muốn employees, thuê, tôi you không know? muốn nhức đầu, tôi không muốn tất cả những điều đó. It's an adult daycare program. When you have employees, Yeah. it's an adult daycare program. What is that? Where do you send your kids? It's called daycare. Giống như là trung tâm chăm sóc dành cho trẻ em. Yeah, having employees is an adult daycare. Thật ra là mình phải lo lắng cho họ. So once I've taught you that, do you know someone better? Who do you know that's better than you? Có biết ai tốt hơn bạn không? I've asked them their name. Tôi hỏi cái tên. In that moment, they started doing the business. Và trong khoảnh khắc đó họ đã bắt đầu làm công việc kinh doanh này rồi. Do you realize that? Mình có nhận ra điều đó hay không ạ? That's what this business is. Đó chính là công việc kinh doanh của mình. It's not about buying a package. Nó không phải là mua một cái sản phẩm hay gói nào. That's important. Đó rất quan trọng. People need to use products. Người ta cần sử dụng They sản have phẩm. to start the Họ business. sẽ bắt đầu công việc kinh doanh. But if I ask you, who do you know that's the best person Nhưng you mà nếu mà tôi know? hỏi ai là cái người tốt nhất mà bạn biết, And imagine if they were as excited about this as và I hãy am, tưởng tượng nếu họ thực sự có họ cảm thấy thú vị về that công việc they kinh doanh can be này, successful. họ sẽ trở nên thành công. What's their name? Tên của họ là gì? Không, cái tên người đó là gì? Translation's got to be clear. Cái người đó là ai? Cái người mà mình nghĩ họ sẽ rất thành công, người đó là ai? Now this person, Tao, you know somebody named Tao? Em biết một người nào đó tên Thảo. If they were as excited about this business, they Nếu would họ be quan tâm về công successful, việc này, right? họ sẽ thành công, đúng không ạ? Yes. She said, is that the best person you know? Đó là cái người tốt nhất mà bạn biết, phải không? Yeah, it is, okay. On a scale of 1 to 10, Nếu mà từ 1 tới 10 cái thang điểm như vậy, how influential are they? cái sự tầm ảnh hưởng của họ nó ở tầm thứ mấy? Now, to me that means integrity, work ethic, humility, fun, and Thì contribution. đó có nghĩa là mình nói về sự chính trực, vui vẻ, làm việc chăm chỉ. A 6. 6. Okay, she's a 6. Okay, great, thank you. So now we introduce ourselves to Tao. Và lúc đó thì chúng ta giới thiệu cho Thảo. Hi, Tao. Hai Thảo, She thinks you're amazing. bạn của bạn nghĩ là bạn You're rất a tuyệt vời. 6. Bạn là ở cái thang điểm có tầm ảnh hưởng khoảng tầm 6. We're the only company in the world that can do what we do. Chúng tôi là công ty duy nhất trên thế giới có thể đang làm những This gì is a chúng ta làm. powerful way to be free. We've got these 5 things and we're looking for leaders. Nó rất là tuyệt vời và chúng tôi đang tìm kiếm cái người lãnh đạo. Who do you know? Chị có biết ai không? On a scale of 1 to 10. Nếu mà từ 1 tới 10 thang điểm như vậy, Integrity, work ethic, humility, they're fun, nói về sự khiêm nhường, vui vẻ, chính trực. who's the best person you know? Ai là cái người tốt nhất mà chị biết? And now I'm asking you, really you. Bây giờ tôi hỏi chị đấy, ai là cái người tốt nhất mà chị biết như vậy? Who is it? What's their name? Tên của họ là gì? Bên em Nga. Đâu, tên của cái người đó là gì? What's the name of your person? Bên em Nga. Không, her name is Nga. No, I understand that. Yeah. So what's the name of her? This transit. Her name is Nga. She says strong. Okay. Oh, her name Her Nya. name Nga. Her name's Nya. Where is she on a scale of 1 to 10? Nếu mà từ thang điểm từ 1 tới 10 thì cô ta là mấy à? She's an 8. Awesome. 8 điểm. Nya. Nga. This is what I do every day. Đây là tôi You làm mỗi know ngày. Nya that's better than you. Nga ơi, Nga có biết ai mà tốt hơn mình But I không? wait. Và tôi Let đợi. them really think about it. Hãy nghĩ về cái điều đó một If chút. they don't give you a name, Nếu mà họ không cho bạn một cái tên their real questions will come out. thì câu hỏi thực sự sẽ ra. And that's great. Thì điều đó tuyệt vời. Because sometimes people give you fake questions. Tại vì đôi khi họ cho mình một cái câu hỏi nó không có chân thật. They're called excuses. Người ta gọi đó là sự đó là viện cớ. I Ai don't have time. họ không có thời gian, That's fake. That's not real. nó không có thật, nó là Everybody has the giả. same amount of time. Mọi người đều có I một cái don't thời have gian. money. Họ That's nói họ not không có really. tiền, nó không thực sự không đúng. Because I've had 1,000 people tell me they didn't have money and Tại then vì they tôi có saw it hàng- later and they bought a new scooter. Tại vì có rất là ngàn người nói với tôi họ không có tiền nhưng sau đó tôi thấy họ mua xe máy mới. Okay, so these are the worst fake Đó là questions những that cái people câu get. hỏi mà rất là giả dối mà tôi từng thấy. Okay, sorry, I got to speed everything up. I wish I had more Tôi phải đi time. nhanh hơn, tôi ước là tôi có nhiều thời gian hơn. So you are 10 best people. If I'm willing to meet with your 10 best Và people, tôi sẽ sẵn lòng gặp với lại 10 người tốt nhất của chị. okay, and out of those 10, Và trong số 10 người này,
A few of them say yes, we're interested. Chỉ có một vài người nói là I ok, ask tôi them, quan tâm. do you know 10 people? Nhưng mà tôi hỏi một ai đó là chị What có will biết they cái người say? nào 10 người tốt nhất Yes. mà biết không? Có. And what if they... Thì lúc đó họ sẽ là 100 và lúc đó sẽ là 1000. Now this is critical. Đây thật rất là quan trọng. Very important. Rất là quan trọng. It's not about who you know. Không phải là cái người mình biết. It's not about your network. Không phải là chỉ là cái mối liên hệ của cái Most mình of không you thôi. are stuck thinking, well, I don't know anyone that would be successful here. Tại vì bắt đầu mình nghĩ là mình không biết ai là thành công ở đây. I've got some very important news for you. Tôi có một vài cái thông tin rất quan trọng cho bạn. The people you know won't be. Cái người mà bạn biết có thể sẽ không. They just won't. Sẽ không. But they'll be connected to somebody that will. Nhưng mà họ sẽ liên hệ mình với một ai đó sẽ làm công việc kinh doanh này và thành công rất là I mạnh. know 10. Tại vì tôi biết 10 They người. know 100. Họ biết They 100. know 1000. Và trong số 100 này họ đã biết In the 1000 world người. Và of Facebook, trên toàn thế giới của Facebook, everyone I know has mỗi người 5,000 tôi friends. biết đều có khoảng 5000 You người don't bạn. think out of those 5,000 friends on their Facebook page or 1,000 friends that they have one person that wants to be free? Lẽ nào trong số 5000 người hoặc là 1000 người trên Facebook họ biết không có một người nào là muốn sự tự do sao? And here's the key, you have to tell them this. Và đây là cái điều rất là quan trọng nói với họ I điều này. know you're afraid. Tôi biết chị sợ hãi. That's normal. Bạn sợ hãi điều You quan may trọng. not want to do this. Bình thường thôi, có thể bạn không muốn làm công việc này. Plant this in their mind. What if? Nhưng mà điều gì xảy ra nếu? What if you were connected to someone like me? Nhưng mà nếu cái điều gì xảy ra nếu mà bạn liên kết họ với những người giống như tôi? Or if I'm in this market, Nếu mà tôi ở trong thị trường này, I'm telling people, what if you were connected to somebody like your upline and you need to have somebody you believe in? và liên kết họ với là những cái người mà như là người upline của mình. And then I tell them, what kind of person am I? Và nói cho họ biết là cái con người của tôi như thế nào. What kind of person is Thao? Thảo là người như thế nào. I'm self-motivated. Tôi thì có thể tự truyền động lực cho I'm mình not, được. I overcome my own fears. Tôi có thể vượt qua nỗi sợ hãi của mình I được. do not fail. Tôi không I thất will bại. not quit. Tôi sẽ không I từ keep chối. working. Tôi không từ You bỏ. don't have to train me. Tôi You sẽ don't làm have việc. to Bạn không motivate cần me. phải tạo động lực cho tôi, không cần đào tạo cho tôi. If any of you Nhưng mà tất cả chúng ta ngồi ở đây, had built a net, nếu mà xây dựng một cái mạng lưới like a fishing net, như là một cái mạng lưới đánh cá chẳng hạn, that was big enough to catch me, mà lúc đó nó lớn đủ để mà bắt tôi, would you like me in your downline? thì anh chị có muốn tôi trong downline của các anh chị không? Okay? So how do you get me? Làm sao mà bắt được tôi? You build a huge net. Mà phải có một cái lưới nó lớn hơn rất là nhiều. And inside the net, Và bên trong cái lưới đó, you get the big fish mình phải có một con cá lớn and lots of little fish và rất là nhiều những con cá nhỏ bên trong. that will love the products. Họ thích cái sản phẩm They'll thôi. change their lives. Họ thay đổi cuộc đời của They'll họ. leave them better. Họ sống tốt hơn. Some cases, TR90, Một vài these cái products trường cannot hợp save là TR90 people's giúp lives. cho họ có cuộc sống an toàn hơn. Okay? 10. 10. Let's say 4 of them Giả sử chỉ có 10 trong số họ do this program. sẽ làm cái chương trình này. Now remember, I've just moved it to another page, but I'm right here. Dạ, đây cái phần đó là cái phần này đó ạ. Right? Let's say out of the 10, 4 of them can become an executive and do this Đây là program. trong số 10 và trong số đó thì chỉ có 4 là họ có làm cái việc này. Now you're a Ruby. Bây giờ mình là Ruby đúng không ạ? What do we do for Rubies? Ruby sẽ như thế nào? What's the average Ruby income? Ruby trung bình thu nhập là bao nhiêu? The average Ruby income globally, what is it here? Because I have to talk about what it is Trên here. toàn thế giới là bao nhiêu? Ở đây thì khoảng tầm In US dollars, what is it? 2,500. The average Ruby income in Vietnam is the equivalent of a Subway franchise. Trung bình của một Ruby ở Việt Nam này nó tương đương bằng thu nhập của một nhượng quyền của Subway. So how many of you have $250,000 to start a Subway? Bao nhiêu anh chị ở đây có 250.000 để bắt đầu một cái thương hiệu Subway? Most people we meet may not. Tại vì có thể nhiều người chúng ta gặp không có. And if they do, they don't want to do that. Và nếu họ có, họ không muốn. Because they're already successful. Tại vì họ đã thành công rồi. They want time freedom. Họ muốn sự tự do về thời gian. That's what we can give them. Và điều này chúng ta có thể cho họ được. What if out of these 100? Nếu 100 người thì sao ạ? Now, by the way, it's important when you focus on Ruby. I really focus on Ruby. Tôi thực sự là tập trung vào Ruby. What about Ruby Star? Ruby mà trở thành star là như thế nào? Right? What do you get when you become a star? Nếu mà mình làm gì để mình trở thành star? Just tell them that. Cho họ The biết, trip, cho họ những cái chuyến đi. associating with big leaders, Nói cho learning họ, from people, họ doing sẽ these học được từ amazing những người things. lãnh đạo Right now tốt. we're sending them to Dubai, right? Where is it? Yeah, Dubai and So- Bali.
So tell them, Dubai, Bali. Nói cho họ biết về những cái chuyến Wow, đi, it's và cho một amazing. người xa đó là họ sẽ đi Bali, họ đi Dubai cùng với những người giỏi, học If được từ you những người did như vậy. that, do you think out of these 100, Và lúc đó 10 ra 4 thì có lẽ là trong số 100 người sẽ, some of them would be interested? một số trong số này sẽ quan tâm. Now, if you got the trip, Tại vì nếu mình có chuyến đi, you got the recognition, mình có được công nhận, you want the same thing for these four. mình có muốn những người này tương tự như vậy, họ sẽ So được như now vậy out không? of the 100 people, Trong số 100 người 16 of sẽ them có 16 người become executives. sẽ trở thành quản trị viên. So here's what you have to imagine. Đây chính là điều, 20 hãy tưởng tượng, executives, 20 quản trị viên. right? How many subways are there? Nearly 40,000. Hiện giờ gần như 40.000 cái subway rồi đúng không ạ? 20 executives. 20 quản trị viên, They all own their own business. họ đều có công việc kinh doanh riêng của họ. They all have 20 to 25 customers. Họ đều có khoảng 20 tới 25 khách hàng mỗi 3,000 tháng volume. và có khoảng 3.000 doanh số, 5%. chỉ có 5%. This is $3,000 US dollars a month. Nó khoảng tầm có được khoảng 3.000 đô mỗi tháng. That's pretty compelling for some people. Cũng được đó chứ hả? But what if? Nhưng mà điều gì What if one of these people is like me? nếu mà một trong số những người đó giống như tôi? What happens if you're connected to a Tao Lei? Nếu cái điều gì sẽ xảy ra nếu mà connect họ với những người Any như of Thảo the Lê, other powerful leaders? hoặc là bất kể những người lãnh đạo nào mạnh mẽ trong khán phòng Would này, you like them in your downline? họ bạn có muốn họ trong cái hệ thống của mình hay không? You better have belief. Mình phải nên You tin, better have a massive net. phải có một cái lưới lớn thật lớn. If one of them has some kind of desire like I have, Nếu một trong số đó có cái khao khát mà giống như tôi, they will talk to 1,000 people họ sẽ nói tới hàng ngàn người like I do. giống như tôi. And out of those 1,000, Và trong số hàng ngàn như let's vậy, say just 64. có khoảng tầm 64 người. 4, 16, 64. Ở đây ví dụ như là 10 thì 4, 116 và Now you have 1064. 84 Mình executives có 84 quản trị viên times 3,000. nhân cho 3.000 doanh số 5% 5%, equals 12,000. nó là 12.000 đô một tháng. Quickly, QA, how much is 84 times QA bao 3,000? nhiêu nhân 84 nhân 3.000? Can you help me? Somebody tell me what's 84 times 3,000? 3.000 điểm nhân 84 là bằng bao nhiêu ạ? No. What's this number times that 84 nhân cho number? 3.000. 256,000 in volume. What's 3,000 times this? That's 60,000. So I'm going to focus on this really fast. Tôi tập trung vào đây trước ha. 60.000. That's how I do it. I don't have time to go on more. Tôi không có nhiều thời gian để đi kỹ. Mark Bynes going to teach you. He's going to learn this. He's amazing. He's going to teach you how to do it better than I just did. Ngọc Anh sẽ làm cái việc này tốt hơn, sẽ chỉ cho các anh chị. Okay, now at the end of the presentation, Cuối cái buổi thuyết trình, you say, I know you have a ton of questions. tôi biết là các chị có rất nhiều câu hỏi. We've got to run. I promised you only 20 minutes. Tôi hứa là tại vì có 20 phút thôi. You've got to meet XYZ person. You have to meet Tao. You have to meet Mark Bynes. You have to meet Tweet. You have to meet Train. Bạn sẽ gặp mà tất cả những cái người mà bạn biết, ví dụ như Thảo, Ngọc You've got Anh, to come tự to nhiên the là ai đó. company. You need to see the Đến scanner. công ty, đến gặp You để need to try scan, a galvanic spa. đến để trải nghiệm galvanic spa. Whatever it is that you're doing, you must have a follow-up Bất right kể there. điều gì mình cần phải làm, mình phải theo sát ngay sau đó. And you must build that into the Tại vì lúc story đó mình phải xây những cái câu chuyện như so vậy that liên tục. they're curious. Tại vì lúc đó They họ want sẽ to bắt đầu know. tò mò, họ They muốn want to biết, meet that họ person. muốn They gặp want cái to see người đó, that họ thing. muốn gặp cái người đó, họ muốn Okay, thấy that's họ. why I don't travel just with the scanner with me anymore. Đó là lý do mà tôi không còn phải mang cái máy scanner đi với tôi nữa. Last thing, and this is only for our group. Điều cuối cùng cho đội nhóm của mình. Okay, this is something that I incorporated in 2005 Đây là những gì mà tôi làm trong năm 2005, chỉ riêng cho đội nhóm mình thôi. that exploded our business. Nhưng mà nó làm cho công việc kinh doanh tôi phát triển rất là lớn. We had, and I have a slide I can show you. Cho tôi có thể có một cái Maybe slide, I'm tôi có not thể chia supposed để. to, but Lẽ ra tôi không, nhưng mà we grew our business 1,812%. chúng tôi tăng trưởng 1.812%. We became the story of the whole company. Chúng tôi trở thành câu chuyện trên toàn thế giới, trên công ty. Mọi người nói về chúng tôi, tất cả mọi người trên thế giới nói về Because we chúng were tôi. in a poor country. Tại vì chúng tôi ở trên We were công ty working nghèo. in poor countries where people made less than $300 a month in some cases. Một số trường hợp ở một cái quốc gia đó họ chỉ kiếm được khoảng 300 đô mỗi tháng thôi. People with degrees made 500 to 1,000. Người mà có bằng cấp thì kiếm được khoảng tầm 500 cho tới 1.000. The whole New Skin world was like, how did they do that? Nhưng mà toàn bộ thế giới New Skin hỏi là làm sao mà bạn có thể làm được điều đó? One of the things is that we focused on Ruby Ngay lập tức khi mà chúng ta tập trung vào Ruby, 50K.
15.000, 50.000. A lot of the leaders in this room want to go Blue Diamond. Rất nhiều người trong phòng này sẽ trở thành Blue Diamond. I'm giving you the plan. Tôi Here's cho how you bạn kế hoạch như execute. thế này nè. Number one, you get your LOI done. Điều đầu tiên phải LOI trước. Number two, you become an executive. Điều thứ hai trở thành executive, quản trị Number viên. three, you become a Ruby. Thứ ba là trở thành Ruby. Number four, you become a Ruby Star. Thứ bốn trở thành Star. Okay? Number five, Và thứ năm, you drive one line, và bắt đầu bạn đẩy sâu một line 6 generations 6 tầng of executives. của quản trị viên. You can start out by Mình- practicing doing 6 generations of distributors. Mình có 6 thể bắt đầu, generations mình sẽ of bắt đầu tiên LOI. mình cho là 6 cái nhà phân phối, sau đó là 6 LOI và 6 người này sẽ trở thành quản trị I viên. already taught you how to do it. Tôi đã dạy cho nãy các anh chị cái cách làm rồi đúng How không well ạ? do you play tennis? Có chơi tennis không? Do you know anyone better Có biết than ai you? tốt hơn không? How well do you play tennis? Bạn But chơi here's tennis our tốt không? business. How much do you want to be free? Bạn muốn mình tự do Do như you thế know nào? anyone else that Có wants muốn to be ai mà họ free more muốn than trở nên you? tự do như vậy không? Do you know somebody more talented than you? Mình có ai No, mà do tài you know năng hơn somebody mình không? hungrier Mình than có you? ai mà thật sự khao Do you khát know hơn mình somebody không? with more belief than Mình you có ai mà have? có cái niềm tin lớn Do hơn you mình know hay somebody không? with lots of energy? Mình có biết ai có Do nhiều you năng know lượng hơn somebody không? that wants to Mình change biết their ai life? muốn thay đổi Who cuộc do đời you của họ know? không? Ai And then mình you biết ạ? meet with them, you share the Và business. lúc đó gặp họ và chia sẻ với họ. 1, 2, 1, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6. 6. My record, Kỷ lục của tôi 6 generations 6 tầng in 1 week trong một tuần of distributors. của nhà phân phối, 30 days 30 ngày of executives. trở thành quản trị viên 6 tầng. Measure yourself. Hãy tự so sánh, Write it down. How fast did I do viết it? xuống, tại vì để các anh chị có thể đo lường được mình làm nhanh như thế My nào. record line, Tôi có một cái line mà 30 lập kỷ lục days, 6 generations. 6 tầng, The 7th generation was a guy Trong một named tuần. Troy Holzer. và cái đó là ok. My 7th Và người generation thứ 7 đó là Troy Holzer. was a guy named Troy Holzer. Okay? Who do you know? Who Chị do biết you ai? know? Chị biết Who ai? do you know? Chị biết Who ai? do you know? Chị biết And ai? then a guy is sitting there going, Và các anh chàng ngồi I đó, don't know anybody. tôi không biết ai hết. He was like, I don't think I know anybody that would do this. Tôi không nghĩ là có ai có thể làm việc này. I was working so hard on him. Và tôi làm việc rất là He chăm was chỉ với very anh ấy. successful. Anh He đó rất là loved my thành công. presentation. Anh yêu cái bài I thuyết was trình as của tôi. good as I've ever been in my whole life. Và tôi đã phải nói tất But cả his mọi thứ như arms thế. were folded Nhưng mà anh just đó anh like ngồi this. khoanh tay lại như thế này. And I said, all Và tôi right, nói, I'm going to bring out my last effort. và tôi nói là tôi sẽ dùng cái nỗ lực cuối cùng của mình. This one has never let me down. Không bao giờ cho tôi mà bị hạ xuống cả. He was very competitive, I could see. Anh đó là cái người mà rất là cạnh tranh, tôi có thể nhìn thấy được và tôi nói. I looked at him and I said, okay, Tôi nhìn ảnh và tôi nói, I have a challenge. tôi có một cái thử thách như thế này. And if you win the challenge, Nếu mà anh thắng cái này, I cái buy thử you a thách, steak dinner. tôi sẽ mua anh, tôi sẽ mời anh ăn tối. And if you lose the challenge, Nhưng mà nếu anh thua, but you actually do it, nhưng mà có thể I anh thua, buy you a steak dinner. tôi cũng sẽ mời anh bữa tối. You can't lose. Anh không thể nào. He went like this. All right, what is it? Ok, cái điều gì? I said, today, Đó là hôm nay, tomorrow, ngày mai, and the next day, ngày sau đó, you're going to ask 10 people, anh sẽ nói chuyện với only 10, 10 người thôi. if they know anyone Nếu họ biết một ai đó that speaks Russian nói tiếng Nga or Vietnamese. hoặc tiếng Việt. Why? Tại sao? Because that was where I was focused. Tại vì đó là hai cái thị trường mà tôi sẽ tập trung. I had a broken neck. Tôi có một cái, I was in tôi a bị gãy cổ. cast. Tôi, I couldn't move my right lúc đó tôi arms không and có di legs. chuyển được. Jake and these guys remember Lúc đó là that. Jake. I'd sit there and I go, Tôi nằm ở no. trên giường. You know, I looked Biết like a ai cripple. không mà. And he looked at me and he said, Anh nhìn tôi và anh nói, I don't know anybody. tôi không biết bất kỳ ai. And he left. Và anh rời I đi. said, well, we'll see who wins the game. Ok, coi thử ai sẽ thắng cái cuộc chơi này. A few hours later, Một vài tiếng sau, he calls me anh gọi back tôi and he's laughing. và anh cười. Some of you know who this is. Dạ. Anh nói và anh một số anh chị thì biết đó And là he ai. said, you won't believe it. Bạn không tin đâu. I already found a guy that speaks Russian and another guy that speaks Vietnamese. Tôi đã tìm ra một người nói được tiếng Nga và một người nói tiếng Việt.
And none of you Và không ai trong số các bạn would be in this room with me không ở trong cái phòng này với tôi if he hadn't played that game with me. và ảnh chơi cái trò chơi đó với tôi. And you see how powerful that is? Không mạnh mẽ không One ạ? person, Một người thôi, some questions. một vài câu hỏi Who thôi. do you know? If Biết you're ai not không? happy where you're at, Nếu mà không thích hạnh phúc you're như vậy, afraid đang to có call sợ people, gọi người nào just đó. walk around all day. Đi cả ngày Do đi. you know anybody Có that's biết looking ai for mà an opportunity? tìm một cơ hội khác không? Do you know anybody that speaks another Có biết language? ai nói một cái ngôn ngữ khác Here's không? what happens when I said, "Do you know anybody that speaks Russian?" Chuyện gì xảy ra khi mà tôi hỏi là bạn What biết do you ai think nói they say? tiếng Nga nói gì không ạ? Why are you asking? Tại sao hỏi vậy? Happens all the time. Hỏi Well, I'm expanding my business into Russia. tại vì tôi mở cái công việc kinh doanh của tôi ở bên Nga. Right? It opens up a lot of questions. Và nó sẽ Questions ra are rất là powerful. nhiều câu hỏi. Câu hỏi thì nó rất là mạnh mẽ. So number 5 is drive a line 6 generations. Điều thứ 5 là phải đào sâu cái line này xuống 6 tầng. Number 6 is go 50K. Điều thứ 6 là tạo ra doanh số cho toàn đội nhóm là What 50.000 I điểm. just drew for you is that goal. Tôi chứng minh cho các anh chị cái mục tiêu này. Right? 4, 16, 64, 60,000 in 4, volume. 16 nhân 64. This is what I focused on for Đây là 7, những gì mà tôi tập 8 trung years. trong vòng 7 This năm is what we hoặc là 8 duplicated. năm và tôi This tập was trung. the strategy. Tôi nhân bản. Everybody talked about Chiến it. lược mọi người nói về chúng tôi LOI, LI, executive, quản trị Ruby, viên, Star, Ruby, drive a Star line 6 và generations, đào go sâu 6 50K. tầng That's 50.000 all we điểm. did. Luôn luôn chúng tôi làm như vậy. And guess what? Và chuyện gì xảy The ra? whole world talked about Và it. cả thế giới nói So về chúng here's what tôi. I'm going to do for you, which is what I did for my Đây group. là những gì mà tôi làm cho bạn giống như là tôi làm cho đội nhóm của When mình ở you bên kia. become a 50K, Khi mà các anh chị có 50.000 trong tổ chức của mình. and we already have 4 or 5 of them. Hiện giờ ở Việt Nam, ở trong nhóm này chúng ta đã có 4-5 người rồi. They are coming with me on a trip of a lifetime. Họ sẽ đến với tôi ở một cái chuyến đi. My trip with me. I'm there. Chuyến đi của tôi cùng với tôi. My first trip, Cái chuyến đi đầu tiên của tôi. I had a guy named Vatsi Karoi. Tôi có người đó là Karoli Vasi. He was my first 50K. Đó là cái người đầu tiên 50.000 điểm trong cái chuyến đi đó. He's made about 8 million. Bây giờ thì kiếm khoảng 7 triệu đô la I Mỹ. had another guy named Jan Struhar. Một anh chàng tên là John Chura. Bây giờ là 5 triệu đô. Another guy named Balogo. Một người là Balogoto. About 3 million. 3 triệu đô. Had another guy, Một người nữa. Bankovich Nord. Bangladesh 3 million. 3 triệu đô. 4 triệu All đô. of my first 50Ks. Tất cả những người mà 50.000 đầu tiên của All tôi thôi became team elites. đều trở thành team All elite. became MDCs. Đều là những thành viên triệu đô của All No of Skin. them are retired. Đều đã nghỉ hưu Taking care of their và families. chăm sóc gia đình của họ Totally free. hoàn toàn tự do. Most of them haven't worked in 7 years. Tất cả hầu như trong số họ đã không làm việc trong vòng 7 năm qua. Okay? The trip, Cái chuyến đi United States, đi qua Mỹ, we met Truman, gặp Truman Han, some of the founders, một số người sáng lập cho private tập đoàn No dinners with Skin, those people, with Joe Chan. ăn tối với lại nhà khoa học hàng đầu của No Skin, Joe Chan. Then we got on Nathan's private jet. Và lúc đó mình lấy máy bay riêng của Nathan Rees. And I had a little airplane. Và lúc đó chúng I tôi có một bought cái, from Nathan later. tôi cũng có Yes. một chiếc máy bay nhỏ tôi mua lại của We Nathan. flew to Las Vegas. Chúng ta sẽ bay qua Las We Vegas. stayed at Pirates Cove. Và lúc đó mình ở trong Pirates I Cove. bought first, like the best row tickets for Cirque du Soleil O. Và lúc đó mình sẽ có một cái hàng ghế, mua vé để mà ngồi hàng ghế đầu I tiên của gave them Soleil. cash to buy stuff. Và lúc đó tôi sẽ đưa tiền cho các anh chị luôn mua một vài cái thứ đồ They mình had the muốn. most amazing week ever. Họ sẽ có một cái tuần tuyệt vời nhất có thể. Then Và rồi I made a mistake tôi có một cái nhầm. because when they all became Blue Diamond Tại vì khi mà tất cả những người đó trở thành and Blue they went Diamond on the Blue Diamond trip, và lúc đó họ đi cái chuyến đi Blue Diamond, they came home and were disappointed họ đi về nhà và họ cảm thấy because they said the thất vọng. 50K trip was way better than the Tại Blue vì họ nói là Diamond trời trip. ơi cái chuyến đi mà dành cho những người mà có 50.000 doanh số còn tốt hơn rất là nhiều And so I với was Blue like, Diamond. I know. Tôi nói là ok tôi biết mà. So I want to do that for you. Tôi sẽ làm cho tất cả mọi người giống như vậy. I want to do that for you. Tôi muốn làm cái điều đó cho tất cả các bạn. So again, Một I lần will nữa. come up with a blowout trip. Tôi sẽ có một cái chuyến đi rất là huy hoàng. Every year you can qualify for 50K. Mỗi năm anh chị nào mà đạt được 50.000 điểm như The vậy, first time you do it, I pay for everything. cái lần đầu tiên thôi tôi trả hết tất cả mọi thứ. The next time, if you Lần thứ qualify, hai mà you đạt nữa can come, đến được, but you got to pay for your trip nhưng mà trả cho chuyến đi. because I'll be paying for your Tại downline. vì lúc đó tôi đã trả cho downline của các anh chị, cái chuyến đi cho downline các anh chị rồi. And I want you to write a goal of how many people you want me to pay for their trip. Tôi muốn các anh chị viết cái mục tiêu là bao nhiêu người trong tổ chức các anh chị mà tôi sẽ phải trả cho họ cái chuyến đi như vậy. You can do this. Mình có thể làm được cái This điều is đó real. hoàn toàn thật.
Okay, I want you to not compare to anyone else. Tôi muốn là đừng có so sánh với bất kỳ ai khác. Don't look left, don't look Đừng right. nhìn trái, đừng nhìn phải. No one has this more figured out than you. Không ai có thể làm được điều đó ngoài mình. While you're comparing, you're wasting your time. Đừng so sánh, tại vì như vậy nó sẽ mất thời gian của I mình. just gave you the plan. Tôi cho các anh chị kế hoạch rồi. These are the next 6 things that you're going to do. Đây chính là những cái điều mà 6 điều mình cần phải làm. And after you get here, then you talk to me and I'll give you the next few things to Và do. sau khi mà anh chị đạt được cái này thì hãy nói với tôi sẽ cho anh chị một vài điều khác để làm. Alright? Được không ạ? Now Sunday, Chủ right? nhật. We got to decide by then who we're going to bring. Mình sẽ quyết định trước ngày Chủ nhật ai là cái người mình sẽ mang vào Việt And Nam này. then together we're going to accomplish something that seems very difficult, but I'll prove to you that we can do it together. Và cùng nhau chúng ta sẽ đạt được một số điều mà mình tưởng như không thể làm được, nhưng tôi sẽ chứng minh các anh chị là chúng ta hoàn toàn có thể làm được việc đó. Come on, rất nhiều. Cảm ơn rất là nhiều. Wow, music. Wow, music! Yay! I'm done working. Rất là tuyệt vời. Xin các anh chị cho một tràng vỗ tay thật lớn. Chúng ta đứng lên cảm ơn Kenton. Có một ngày rất là tuyệt vời. Mọi người cảm thấy thế nào ạ?